있다. Dạ, nhưng mà Chúa nói là gì ạ? Cái chuyện đâu phải chuyện con người quyết định, đó là chuyện Đức Chúa Trời quyết định. 부자, 돈 쥐대가 네가 포기 못 시킨다. Dạ, chính bản thân mình không có khiến cho mình từ bỏ tiền bạc được. 저 영혼 위해서 울면서 게시판에 기도를 해라. Dạ, nhưng mà hãy quỳ gối xuống cầu nguyện như lời cầu nguyện trong vườn Gethsemane cho cái linh hồn đó. 하나님이 이 주신 이 기도의 응답으로 제 인간을 주님께 돌아오게 할 수 있다. Thì biết đâu Đức Chúa Trời Ngài đáp lại cái lời cầu nguyện của chúng ta, Ngài sẽ thay đổi cái linh hồn của người đó. 아멘. 그다음 성경에 11조 뭡니까? 내게 돌아오는 표라고 있습니다. Dạ, cho nên là 1/10 là gì ạ? 1/10 trong cái thánh nói là nó sẽ được trả lại cho mình. 모든 다른 것은 내 마음을 주님께 향하는 기고, 마음을 주님께 향하는 기고, 11조는 완전히 돌아온 겁니다. 돌아온 것이에요. Dạ, khi mà chúng ta biết dâng mọi của cải cho Chúa thì cái điều mà thể hiện rõ nhất đó là 1/10. 그래서 11조에 대해서 뭐라 했어? 11조한다. 도둑놈 같다고. Cho nên là Chúa mới nói gì ạ? Khi mà không nợ 1/10, Chúa gọi chúng ta là kẻ trộm. 그리고 물질이 부족한 하나님이 우리에게 물질을 주셔서 하나님 말씀. 아니 도둑놈한테 어떻게 돈을 줘? 도둑놈한테 어떻게 복을 줍니까? 도둑놈한테. Mà đang trộm của Chúa rồi mà cứ mỗi lần thiếu tiền cái nói Chúa ơi con thiếu tiền rồi cho con tiền đi. Chúa nói gì với mình ạ? Ăn trộm mà đòi xin tiền. 아멘. 복은 받는 게 아니에요. Dạ, không phải là mình nhận phúc âm, 복은 주는 게 아닙니다. mà cũng không phải mình cho đi. 복 있는 자가 되는 겁니다. Dạ, mình không phải là nhận phước, mình cũng không phải là người ban phước, mà mình là phước. 복은 그릇입니다. 복 있는 자가 그릇. Mình phải trở thành người có phước, người được phước. Mình phải 복 trở thành cái 있는 자가 bình. 되면은 주님이 그게 채워주는 겁니다. Mình có một cái bình để định phước và Chúa sẽ liên tục đổ phước vào trong đó. 마태복음은 또 그 복 준다, 복 받은 거 다 아무것도 있습니까? 성경 찾아봐봐. 신약 성경에. Dạ, ở trong cái Thánh Tân Ước mình tìm đi, không có chỗ nào mà nói là mình sẽ có phước sẵn hết á. 심령이 간다는 복이 있는 자. Không phải tự nhiên mà 애통하는 mình 자는 phước. 복이 있는 자. Ở trong Matthew đoạn 5 Chúa nói gì ạ? Phước cho người than khóc, phước cho 의에 người 지고 đau 옥만 đớn, 자 복이 있는 자. phước cho người nhu mì, 화평케 한 자 복이 있는 phước 자. cho người làm cho người hòa thuận. 그 내용은 전부 다 뭡니까? 내가 구원받고 구원시키는 내용입니다. Dạ, những cái nội dung đó đều là gì? Đó là mình được cứu và mình giúp cho người khác được cứu. 인간과 하나님을 화평케 하면서 예수께서 구원받아서 하나님과 화평이 되죠. Dạ, người giúp cho người hòa thuận nghĩa là gì? Mình giúp cho người đó tin Chúa Giêsu đó. 육체는 잘 사는데 영혼은 지우지만 영혼은 벌써 너무 천천히 가나다 지옥 간다. 영혼이 가는 걸 이걸 깨닫는 자는 영혼을 붙잡기는 예수를 만나게 되어 있습니다. 신령이 가는 자는 복이 있다. Dạ, và trong đó phước cho những người mà có tâm linh nghèo khó là gì ạ? Là khi mình nhìn thấy những linh hồn ngoài kia họ sống giàu có nhưng mà họ mất đi cái sự cứu rỗi và mình đau đớn cho điều đó thì Chúa nói mình được phước. 예수를 제대로 믿지 않고 기도 제대로 하지 않고 예수를 성령 구하지 않고 예수를 사용하지 않고 전도하지 않고 주님의 명령에 불순종 불신앙 이걸 막 울면서 애통하는 자가 복이 Dạ. 있다고 말합니다. Phước cho những người than khóc là gì? Than khóc thì chúng ta thấy những người khác họ không tin Chúa, hoặc là họ tin rồi mà họ không cầu nguyện, họ không đọc kinh thánh, họ không đầy dạy thánh linh, họ không đi ra nói về Chúa cho người khác. Mình đau đớn, mình khóc cho những cái linh hồn đó, đó là người than khóc. Phước cho những người 복음에는 하나님의 복음은 기쁜 소식. 복음에는 하나님의 의가 있다. 그 의는 아들을 통해서 죽고 부활함으로 온 일을 구원하신 하나님의 거룩한 뜻, 그게 하나님의 의입니다. Dạ. Thì cái phước cho những người đã chịu bất bớ về sự công bình. Sự công bình ở đây nói về phúc âm, cái việc Chúa Giêsu đã chết và đã sống lại. 수많은 영혼 전에서 재혼 어떻게 복음을 통해서 구원받게 있다. 여기에 그냥 주이고 미쳐서 막 설치다로 복이 의해주고 목말다니는 복이 있는 자가. Dạ. Và chúng ta đi ra và chúng ta nói về phúc âm đó cho những người ở ngoài kia, và chúng ta bị bắt bớ khi chúng ta làm điều đó. Phước cho những người bắt bớ vì sự công bình. 그 일을 위해서 돈을 막 쏟아 줍니다. 그 일에서 사람의 피를 일꾼을 막 쏟아 막 부어줍니다. Dạ. Chúng ta có thể bị ném đá, chúng ta có thể bị bắt bớ, bị nâng đao, bị bắt bớ về những điều đó. 저는 그걸 목회하고 성교도 너무 많아서 경험하고 있어요. Dạ. Và chắc chắn quý vị ở đây khi mà hầu việc Chúa đã kinh nghiệm rất nhiều những sự bắt bớ này. 아멘. 내가 배탈을 나는데 좀 맛있는 거 먹겠다. 내가 돈 돌락했습니까? 말아요. 그냥 주잖아요. 막 주작 갖다 주잖아. Dạ, khi mà mình đi ra cho Chúa, Chúa sẽ chu cấp cho mình. Giống như tôi đi ở đây, không phải tôi qua Việt Nam, tôi ăn ngon, tôi mặc đẹp. 교회에서 옛날부터 계속 비즈니스라고 해줘도 저는 단 지기를 한 번도 비즈니스
본 적이 없습니다. 왜 그걸 내가 아끼면 앞으로 가면 이 줄을 쓸수 이거 뻔히 하니까 내가 빚을 안 타는 거예요. Những mục sư khác khi mà họ đi truyền giáo như thế này thường thường là đều đi hàng thương gia hết quý vị. Cái bán vé nó mắc gấp đôi. Nhưng mà tôi chưa bao giờ một lần là tôi ngồi hàng thương gia, tôi đi hàng phổ thông. Lý do tại sao? Vì tôi tiếc cái số tiền đó, tôi muốn để dành cái tiền đó để tôi qua châu Phi tôi xây hội thánh cho người ta. 아멘. 오해하지 마세요. Cho nên là đừng có hiểu lầm chúng tôi. 앉아가 또 엎을까? 어이 저 목사 저 보이고 벨트 루비통 저 비상을 떡 잡아치기 뭐 앞대만 소란다 이래 시작합니까? 이거요. 내가 한국에 가난한 돈 많은 자들은요 학원에 보내가 보시되 부부가 너무 가난하고 정부에서 지원한 그 집 사면서 학원도 못 보내고 그런 사람들 모임을 내 갔어요. Dạ. Ví dụ quý vị nhìn lên tôi, quý vị có thể nói ồ ông đeo cái dây địch xịn ha, hàng này hàng xịn nè, hàng này là hàng mắc tiền nè, nhưng mà đừng có hiểu lầm. Ở bên Hàn Quốc chúng tôi người giàu họ sẽ đưa con của họ đi học trung tâm để được thi vô đại học, nhưng mà có những cặp vợ chồng họ nghèo quá họ không có gửi con họ đi học được. Thì tôi đã từng tham gia một cái chương trình với những cặp vợ chồng nghèo đó. 다른 교회의 교인들이요, 다른 교회의 교인들. Dạ họ là tín đồ của hội thánh khác, không phải tín đồ của thánh tôi. 내 시키는 대로만 해볼래? 내 시키는 대로 해볼래? 이렇게 했어요. 내가 시키는 대로. Thì tôi mới nói với họ rằng anh chị em quý vị có muốn làm theo điều mà tôi khích lệ không? 공부도 하나님이 이렇게 필요 있어서 지혜를 주시면 월등히 앞설 수 있다. Yeah. Đó là tôi nói với họ là vậy, con cái của anh chị em học hành đó nha. Nếu mà Chúa ban cho sự khôn ngoan, chúng nó sẽ giỏi hơn bạn bè chúng nó. 내가 어릴 때 하도 공부를 못 해가지고 어릴 때 그때는 공부만 하면 학교에서 무시를 당합니다. 공부 잘해야 반에 급장 반장을 씌워주고. Ở trong trường học ở Hàn Quốc thì cũng giống Việt Nam của mình thôi, những đứa trẻ học giỏi luôn luôn được ưu tiên, học giỏi sẽ làm lớp trưởng, học giỏi sẽ làm lớp phó học tập. 그러니까 처음 우리 내처럼 가난하고 농사 짓고 참 학교에서 멀리 2시간 걸어서 학교 오고 전부 가난한 애들은 참 공부할 시간이 없습니다. Cho nên là những đứa trẻ nghèo như tôi á, trường học cách nhà 2 km phải vác bộ, phải đi bộ tới trường, và ba mẹ thì làm nông, tiền đâu mà đi học thêm học đồ, cho nên là chúng tôi không bao giờ được ưu tiên. 또 학교 가도 무시당하고. Đến trường là bị thầy cô, bị bạn bè nó xem thường. 돈도 없지. Không có tiền. 대가리는 둔하지. Học cũng không được giỏi. 머리도 둔하지. 그러니까 공부도 못하지. Dạ, cho nên là học cũng không được. 그러니까 무시를 당하는 Cho 거야. nên là đến trường là bị xem thường. 그러네. 그러니까 야 저들을 어떻게 하면 내가 좀 도울 수 있지. Dạ, cho nên khi mà tôi gặp những cái đứa trẻ mà bây giờ nó không có tiền, ba mẹ không có tiền cho đi học á, tôi cảm thấy rất là thương. 내가 만약 공부만 이럴 때 있으면 급장 반장가 되면 내가 자들 참 도울 수 있겠는데. Tôi nói là ước gì mình có thể học giỏi hơn, mình có điều kiện hơn để mình giúp. 내가 반장가 되면 자들 괴롭히니까 전부 다 꼬랑차라. Hồi đi học mà tôi thấy những đứa trẻ mà nó bị ức hiếp á là tôi nghĩ tôi phải học cho thiệt giỏi. Tôi lên tôi làm lớp trưởng để tôi bảo vệ mấy cái em mà yếu đuối này. 그래 새벽 기도로 다니지 새벽 기도. Thế là tôi bắt đầu đi cầu nguyện sáng sớm ở hội thánh. 머리 좀 내려주세요. 머리 좀 내려주세요. Chúa ơi, xin Chúa Ngài mở đầu con ra, Ngài phẫu thuật cái đầu con, cho con thông minh lên, con học giỏi lên, con hạng nhất của lớp, con làm lớp trưởng. 나를 위해서 쓰지 않겠습니다. 저들을 위해서 쓰겠습니다. 머리 좀 내려주세요. Dạ, xin Chúa Ngài ban sự khôn ngoan cho cái đầu của con để con lên làm lớp trưởng. 그래서 그때 막 기도하면서 얼마나 이 밤에 이렇게 갔는데 눈 뗄까 집시까지 얼마나 따블면서 빽빽거리 기도를 많이 했어요. Dạ. Và có nhiều khi tôi nhắm mắt là tôi cầu nguyện, đến khi mở mắt ra là mấy tiếng đồng hồ sau rồi cầu nguyện rất là nhiều. 그때 그걸 느꼈어요. Và lúc đó tôi cảm nhận được 머리가 확 열리는 걸 느꼈어요. cái cảm giác là cái đầu của mình nó được mở ra. 그래서 그 다음부터 계속 1등 했습니다. Từ lần thi tiếp theo tôi hạng nhất lớp, 학교 반장했습니다. lên làm lớp trưởng, 학교 전체 전교 2번 회장했습니다. làm hội trưởng hội học sinh của trường. 그 다음에 얘들 괴롭히고 처음 Từ đó mấy cái đứa mà ăn hiếp mấy cái bạn học sinh nghèo ha là tao sủi hết. 그걸 청소해. Dạ, dọn dẹp tụi bay đi dọn vệ sinh đi, tụi bay dám ăn hiếp bạn hả? Đi dọn vệ sinh đi. Tôi chưa sợ cơ bạn. 그래서 내가 그 걔한테 내가 이런 경험이 있다. Cho nên là tôi kể lại với những cái bậc phụ huynh mà sau này tôi gặp mà khó khăn á, tôi kể là tôi kinh nghiệm như vậy. 지금부터 내 시기도 잘해라. Cho nên từ bây giờ á, 오늘부터 애를 데리고 새벽 기도를 다녀라. quý vị đừng có cho con mình đi học thêm, dẫn nó đi cầu nguyện buổi sáng.
요즘 얘들 열심히 있죠. 얘들은 새벽기도 한 번도 안 빠집니다. 교회에서 이렇게. Dạ, 6 bạn thanh niên này ở hội thánh tôi là không bao giờ vắng mặt trong cái giờ tôi buổi sáng. 그래서 성경 한 장, 두 장씩 읽고 그다음 기도 한 시간씩 기도. Dạ, các bạn sẽ đọc 1-2 đoạn kinh thánh gì đó, sau bắt đầu cầu nguyện 1 tiếng đồng hồ buổi sáng. 우리 딸들도 소년 전부 심기도 다. Dạ, con gái tôi bây giờ cháu ngoại tôi tất cả đều đi cầu nguyện buổi sáng. 하나님께 사랑받지 않는 게 최고의 교육입니다. Dạ, đây là cách giáo dục tốt nhất để các con của chúng ta được không bị khổ sở. 성경에 죽게 가까이 하면 이게 복이라. Dạ, Chúa nói rồi mà trong đó Chúa nói phước cho những người được gần với Chúa. 주님께 가까운 자가 복 있는 자라 그 말입니다. Người nào mà ở gần với Chúa là người được phước. 하나님 앞에 복 있는 자가 망하겠어요? Dạ, mà cái người mà gần với Chúa, người được phước thì có khi nào mà thất bại không? 머리가 될지는 꼬리가 되지 않습니다. Dạ, các bạn sẽ làm đầu chứ không bao giờ làm đuôi. 그래서 애들한테 휴대폰 사주지 마요. Cho nên là đừng mua điện thoại cho mấy đứa nhỏ. 집에 텔레비 없어요. Dẹp cái tivi ở nhà đi. 하나님은 듣게 하시고 Cho tụi nó nghe lời Đức Chúa Trời. 마귀는 포기합니다. Dạ. 마귀는 포기. Thì ma quỷ nó sẽ từ bỏ. 선악과를 먹지 말라 하나님 들려주셨다. Dạ. Rồi mình đã nghe cái câu là đừng ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác. 마귀는 들어서 열매 봐라. Nhưng mà ma quỷ nó nói gì vậy? Nhìn đi, nó đẹp chưa? 탐스럽지? Ngọt ha. 먹고 싶지? Muốn ăn quá ha. 이거 먹으면 저 과일처럼 Dạ, ăn vô cái là đẹp trai đẹp gái liền. 과일처럼 반짝반짝. Dạ, ăn vô là lấp lánh với cái trái này liền. 네 눈이 열리가지고 하나님처럼 된다. Dạ, và ăn vô là mắt sẽ mở ra và trở nên giống Đức Chúa Trời. 믿음은 보는 것에서 나오지 않아 믿음은 들어서. Dạ, đức tin không đến từ việc chúng ta nhìn, đức tin đến từ việc chúng ta nghe. 저는 뭐 신앙 영화 뭐 좋은 거 안 합니다. Dạ, tôi thì không có nói là gì phim cơ đốc, phim cơ đồ gì không coi. 그 순간에 와 가지고 내 안에 믿음과는 전혀 관계 없습니다. 야. 들으면서 Tại vì tôi biết mà đức tin đến từ việc nghe chứ không phải đến từ việc nhìn. 보는 것은 즐기는 거지만 Dạ, cái việc nhìn đó nó sẽ khiến cho mình vui thôi, mình thích thôi, nhưng mà nghe sẽ giúp đỡ cho đức tin của mình. 그다음 휴대폰 안 사주고 집에 텔레비를 없애고. Cho nên tôi khích lệ những bậc phụ huynh nghèo ở đó, tôi nói là không mua điện thoại cho tụi nó, dẹp tivi ở nhà đi. 매일 애 잠들 때 잠들 동안에 성경을 읽어줘라. Dạ, và mỗi buổi tối, mỗi buổi sáng lật kinh thánh ra đọc cho tụi nó nghe. 그 애가 이해하기 쉬운 성경이 있습니다. Dạ. Và hãy dùng cái quyển kinh thánh mà mấy đứa nhỏ nó dễ hiểu á, kinh thánh của thiếu nhi á, đọc cho nó nghe. 일타같이도 믿음 있잖아요. 엄마도 믿음 있잖아요. Dạ. Làm như vậy không chỉ mấy đứa trẻ nó tăng trưởng thuộc linh mà cha mẹ cái người đọc á cũng tăng trưởng thuộc linh. 늘 말씀을 듣다가 자니까 Dạ. Và vì nó được nghe lời Chúa trước khi nó ngủ. 눈물로서 기도해줘라. Và hãy cầu nguyện cho nó bằng nước mắt. 그 다음에 머리가 막 악한 영이 역사해서 이 머리를 다칠 때가 있다. Dạ. Và có nhiều khi những đứa trẻ của chúng ta nó bị Satan, bị ma quỷ nó áp chế chỗ cái đầu của nó, cái não của nó. 주일날 오후에는 그곳에서 같이 꼭 기도해야 되나. Thì hãy đóng cửa lại và nắm tay cầu nguyện với con của mình. 이 머리 바꾸는 저주는 다 들어가다 계속 기도해. Hãy rủa xả, hãy trục xuất tất cả những cái tà linh trong đầu óc con mình. 그래야 저 한참마다 늦게는 기도하다가 귀신 막 들어가는 거야. Và trong cái hội thánh của tôi là có nhiều trường hợp em bé mà nó cũng bị trục xuất linh đó. 그 교회는 큰 교회는 한 번도 그걸 교회에서 본 적이 없는 거야. Mà những người đó họ nhớ hội thánh lớn nha, hội thánh của họ nó chưa bao giờ có chuyện đó. 놀래요. 이게 무슨 일이냐. Họ nói ủa chuyện gì xảy ra vậy? 근데 성경을 참 같이 해줬어요. Và tôi mới lật kinh thánh ra dạy cho họ. 성경에 있는 내용이네. Họ nói wow, cái này có trong kinh thánh mà nào giờ không biết. 그래서 계속 중학교, 고등학교 계속 식비도 안 빠지고 금요일날 한국 친하게 한번 가지고 예배 시간은 매일 안 쳐라. Dạ, cho nên tôi nói với họ là gì ạ? Trung tín cho con mình mỗi buổi sáng cầu nguyện, tối đọc kinh thánh cho nó, tối thứ sáu cầu nguyện thâu đêm dẫn nó đi cầu nguyện, chủ nhật không được vắng buổi nhóm thờ phượng. 그냥 그만 설교하다 잠을고 집중해서 듣지 않다. 매주마다 설교들을 요약. Dạ. Và nếu như mà vô trong cái giờ nhóm mà nó ngồi nó ngủ gục ngủ nằm xuống á, về nhà tóm tắt bài giảng lại cho nó. 설교 시간에 졸았을 때는 매를 쳐라. Dạ, nếu mà nó ngủ gục trong giờ nhóm đánh đòn á. 그래서 설교를 요약해서 말씀 앞쪽 듣는 거예요. Dạ, và bảo nó là ngồi và tập trung tóm tắt bài giảng, một sư giảng đến đâu ghi lại 1, 2, 3, 4. 고1 때 그 원고를 한번 보내서 봤어요 내가. Dạ, 목사도 얼마나 진짜. và tôi nhìn thấy những cái bạn trẻ hội thánh của tôi học cấp 2, học cấp 3 nhưng làm những việc đó rất tuyệt vời. 요새 대학은 시험차 점수 높다 돼 만나서 이거
뭐라 하지? 면접에서 말을 잘해야 돼. Và khi mà các bạn đi thi đại học đó, các bạn điểm số rất cao. Khi mà đi phỏng vấn xin việc, các bạn nói chuyện rất tốt. 그 하나님께 지혜를 주니까 이걸 잘하는 거야. Bởi vì sao ạ? Vì sao các bạn giỏi như vậy? Vì Đức Chúa Trời ban sự khôn ngoan. 그래서 이번에 그 학교가 몇 군데 한 학교에는 야가 4등을 했어. 전교 4등을. Và có những các bạn là đợt vừa rồi là thi là được hạng tư. 1, 2, 3등 했는 애는 한국에서 최고 대학 서울대학 다 들었어. Dạ. Và hạng nhất, hạng nhì, hạng ba là đều vào cái đại học lớn nhất ở Hàn Quốc là đại học Seoul. 이 애는 의대 다음에 따라가더만 거기서 합격했어. Dạ. Còn cái bạn hạng tư này lại đậu vào cái trường y bên Hàn Quốc là siêu khó đậu. 할렐루야. 그래서 걔들이 몇 명이 되는데 이놈들이 고마워서 이걸 명품 이걸 이미 사가지고 받아놨고 신발을 주는데 나는 명품을 모르니까 물어봤어. 깜짝 놀랐어요. Và tóm lại kể câu chuyện này, tóm lại là mấy các bạn học sinh nghèo, sinh viên nghèo sau khi mà các bạn đỗ đạt thành công rồi á, các bạn mới gom tiền lại mua cho tôi cái dây địch này, mà là dây địch hàng hiệu, mà tôi thì tôi không biết hàng hiệu, hỏi ra một con số rất lớn hết hồn. 에르메스 그게 2,000불이야. Mà cái dây địch này hỏi ra mới biết là hàng hiệu mà nó là 2.000 đô. 나라가 2,000불 놀라지도 않아요. 2,000불. Và cái dây địch không là 2.000 đô. 빨리 취소시켜. 빨리 취소시켜. 취소시켜? 취소. 주문했는 걸 빨리 취소해. Tôi kêu với các bạn là đặt hàng chưa, hủy đi hàng đi bắt tiền quá. 선생님 이건 이미 받았는데요. Dạ, các bạn nói dạ không, hàng giao tới nhà rồi. 그래서 이걸 수령한 걸 택배로 보내왔어. Dạ, và các bạn đặt trên mạng nó giao tới tận nhà. 이것도요 할인 무슨 그건데 이것도 500불. Còn cái này á là được giảm giá rồi nha, giảm giá rồi mà vẫn còn là 500 đô, giảm giá rồi á. 얼마까지 있으면 또 해외 나가면 이런 또 명품 좋아하는 또 그런 목사도 있습니다. 그럼 그한테 딱 비켜주라고. Dạ. Cho nên là tôi á là hãy đeo mấy cái này, mọi người đừng có hiểu lầm là tôi xài sang nha. Tại vì nhưng mà có nhiều mục sư mê đồ hiệu lắm. 이걸 해보니까 상도보다 더 불편해요. 끼우는 불편하고. Dạ. Nhưng mà tôi mà mỗi lần tôi đeo đồ hiệu lên người thì khó chịu. 가지고 끼우기 힘들고. Dạ, khó chịu lắm, đồ hiệu mà nó khó đeo lắm. 이게 루이비통입니다. 루이비통. Louis Vuitton. Louis Vuitton. 난 태어나게 처음 해봤어요. Dạ, lần đầu tiên tôi đeo là lần này qua Việt Nam tôi đeo rồi. 오래 안 갑니다. 내가 다녀보면 명품 앞으로 좋아하는 거 있어요. Nhưng mà không được lâu đâu, tôi biết tại vì qua bên châu Phi á, mấy ông bên đó mê đồ hiệu lắm, tôi lôi tôi cho hết rồi. 가면 주라고. Nên tôi qua bên châu Phi là tôi sẽ tặng cho mấy ông bên đó. 또 시계를 좋아하는 사람도 있습니다. Dạ. 근데 시계 다 가지고 이거 하나만 씁니다. Dạ. Nên đồng hồ tôi có một cái này thôi, mấy ông bên châu Phi cũng mê đồng hồ lắm. 그래서 자녀들을 그렇게 교육시키게 됩니다. 걔들이 다. 그래서 나중에 내가 할게 미국 테슬라 그 뭐 전자화 뭐 그쪽 같아. 그쪽에 가서 취업할 생각입니다. 그래서 부모님 고생 많이 했는데 그 미국 텍사스 가서 노예 편히 상태로 모실 생각입니다. 그리고 시합을 치를 들었어요. 자기 부모를 미국 테슬라 거기다 취업해가지고 부모를 거기 모셔서 미국 테슬라 노예 편하게 모시고 싶어요. Và những đứa trẻ đó có nhiều đứa nói trung tâm là những bạn trẻ đó bây giờ có nhiều bạn thành công lắm. Các bạn có những bạn làm ở công ty Tesla, công ty xe điện ở bên Mỹ á, và các bạn đưa ba mẹ qua bên đó nghỉ ngơi rất là tốt. 그래서 아버지는 좀 교육에 좀 소홀히 있는 것 같아요. 교육에. 그러니까 이놈이 그 고백이 나는 어머님을 위해서 내 모든 걸 다 드려도 아까운 게 없습니다. Dạ. Và cái người bà bố của cái bạn trẻ đó đó, ông đó có vẻ như kiểu không được học cao đó, là người nông dân bình thường thôi. Ông nói là không có gì bằng. 엄마가 잠 안 자고 매일째 성경 읽어주고 그리고 가기 싫을 때 교회 강사를 챙겨가고 어머님이 다 날 익혀줘. Dạ. Tại vì ông bà không có tiền để cho con mình đi học thêm, đi học bớt, đi học trung tâm gì hết. Nhưng mà cứ mỗi chủ nhật bà mẹ bà dắt đứa con đi, nó không muốn đi cũng phải lôi nó tới nhà thờ và Chúa ban phước cho nó như vậy. 어떤 목사들은 한국에도 목사들 애들 문제가 많습니다. Có rất là nhiều mục sư ở Hàn Quốc làm mục sư nhưng mà con cái gặp vấn đề. 저는 벌써 그렇게 될 줄 알았습니다.
Mà tôi thì tôi nhìn là tôi biết trước thế nào cũng có chuyện. 왜 어서 애들은 잘 키웁니까? 물어봅니다. Tại sao? Tại vì tôi hỏi là con cái ổn không? 아이 목사님 내가 목회를 좀 하나님 다 알았어. 하나님 다 알았어. Dạ, thì họ cứ trả lời tôi là ô không sao đâu, mình làm việc Chúa lo cho con của mình mà, kệ để Chúa lo. 기다려봐라. 너네 피눈물 흘리려고. Nhưng mà tôi nói vậy là chờ coi khóc ra máu bây giờ đó. 성경에 가만히 있으면 하나님 알아서 해주니까 주 안에서 양육하라 했습니다. Dạ, mình không cho con mình đụng tới quyển kinh thánh này mà mình cứ nói thôi kệ để Chúa nuôi nó, Chúa lo cho nó, ở đâu ra mà nuôi mà lo. 주 안에서 양육해. Hãy nuôi con ở trong Chúa. 한 엄마가 그렇게 말씀을 양육하니까 이렇게 벌써 효자가 되고 세상에서 최고 대학 들어가고 이렇게 하잖아요. Hãy nuôi dạy con cái của mình trong lời của Chúa để nó trở thành những người hiếu thảo với mình và những người xuất chúng ở trong thế gian. 앞으로 목사가 당당하게 목회하려면은 Cho nên nếu mà mục sư mà muốn hầu việc Chúa một cách đường 내 자식을 믿음으로 양육 해야 됩니다. thì cũng phải nuôi dưỡng giáo dục con cái của mình cho đàng hoàng. 어릴 때 기도시키고 철저히 말씀을 훈련시켜야 됩니다. Dạ, hãy huấn luyện chúng nó trong sự cầu nguyện và trong lời Chúa. 그래야 당당하게 목회할 수 있어요. Có như vậy thì quý vị mới có thể đường chính mà hầu việc Chúa được. 밑에서 성경에 니는 누가 저거 이 자식은 어떻게 Dạ, chứ còn mình đứng trên bục giảng mình nói cái này thế kia thế nào mà người ta chỉ cho mình, người ta nói gì con ông vì sao ông nuôi không được. 그래서 저도 이걸 알기 때문에 어릴 때 막 성경 알면 종아리 맞았어요. 그때는 많이 맞았습니다. Dạ, cho nên đó là tôi con hồi nhỏ là tôi đòn roi để làm gì, để nó tập trung vào lời Chúa. 초등학교 1학년 때는 성경 한 장, 초등학교 2학년 때는 매일 성경 2장, 6학년 때는 매일 성경 6장. 학교 저 숙제를 모아다고 성경인데 이 모아봐 중간에 붙어 있어. Tôi là con tôi nha, học lớp 4 là mỗi ngày đọc 4 đoạn, học lớp 5 là mỗi ngày đọc 5 đoạn, học lớp 6 là mỗi ngày đọc 6 đoạn kinh thánh như vậy. Nếu mà chưa làm bài tập cũng phải đọc kinh thánh xong mới làm bài tập, không đọc kinh thánh là ăn đòn. 지금도 지금 교회에서 가장 고질적 악한 일을 나가 분배해서 찾아요. Và 우리 큰딸이. và con gái của tôi bây giờ cái phần thuộc linh của nó tăng trưởng đến mức mà nó có khả năng phân biệt được linh, nhìn vào là thấy ai có vấn đề. 그래서 믿음으로 양육해야 되는 겁니다. Cho nên là phải nuôi dưỡng con cái trong đức tin. 여러분들은 주님이 시켜 은혜와 진리만 가르치고. Quý vị chỉ cần dạy cho con cái mình về ân điển và chân lý. 아멘. 나중에 예를 들어 우리는 사람 항상 뭐 열매 보고 한다 그랬어요. 열매. Ở trong đó có nói là nhìn trái thì biết cây. 나는 교회를 세웠으나 열심히 설교했으나 열심히 목회했으나 주님 그거 관심 없어요. 마지막 때 열매를 봅니다. 내 신부가 돼 있나? 내 신부가 돼 이걸 보는. Mình không có cần phải nói tôi làm bao nhiêu chương trình, bao nhiêu kế hoạch, bao nhiêu điều này điều kia cho Chúa, giảng bao nhiêu bài giảng, Chúa cần biết ngày cuối cùng Chúa nhìn vô cái trái của mình. 가시나무에서 포도를 딸 수 없어요. 가시나무에서 포도를 딸 수 없다. Cây gai gốc thì không thể nào sinh ra cái táo được. 무화과를 딸 수 없어요. Không thể nào sinh ra cái vả được. 심은 대로 나게 됐고 심은 대로 거두게 돼 있어요. Giờ mình sẽ mình sẽ gặt những gì mà mình gieo. 아멘. 알아서 두는 거 아닙니다. Mình để cho nó tự sinh sôi là 성도는 양이에요. là tín đồ là bầy chiên. 양은 알아서 못 살아요. Con chiên mà để không cho nó là không sống. 목자가 매일 물 주고 이리 가라 저리 가라 계속 해야 돼요. Con chiên là phải cần có người chăm cho nó uống nước, cho nó ăn cỏ. 어떻게 양이 지가 알았어요? Để mình phải chăm chiên như thế nào? 목자가 뭐 필요하십니까? Nếu mà con chiên mình phải cần có người chăm thì mới chăm được bầy chiên. 저는 이런 게 혹독하게 합니다. Cho nên là tôi rất là nhấn mạnh điều này. 주님이 앉았죠. 각각 주의 나를 따르면 첫째 자기를 부인하고 자기 십자가에서 쫓아가야 이 십자가는 죽음입니다. Dạ, Chúa Giêsu từng nói rằng ai muốn theo ta thì phải liều mình, tức là từ bỏ bản thân của mình, vác thập tự giá mà theo ta. Thập tự giá này chính là sự chết đó. 마지막에 죽을 각오할 수 있는 죽을 수 있는 그런 신앙을 가져야 마지막 때 주님께 나아갈 수 있어요. Chúng ta phải có được cái lòng quyết tâm, cái đức tin quyết tâm đó là có sẵn sàng chết cho Chúa đó, thì đến ngày cuối cùng chúng ta mới bước lên được trước mặt Chúa. 만약 지가 머리에 총을 대고 너 예수냐? 예수 믿어 죽인다. 예수냐 믿냐? 안 믿어요. 끝나는 겁니다. Dạ, chứ nếu mà bây giờ người ta dí súng vô trán mình, ta hỏi là có tin Chúa Giêsu không? Cái mình nhìn vô cái súng cái mình lắc đầu cái là tiêu rồi. 그때 뭐라고 해야 돼요? 할렐루야. 빨리 죽여주시오. Dạ. Lúc đó, 내 신랑한테 빨리 가고 싶어. 이래야 되는 거야. dạ, lúc đó cứ cười. Hallelujah. Chúa ơi cho con chết lẹ đi, con muốn về với chú rể của con.
아멘. 그렇게 할 자신이 있어. Ai tự tin làm được điều đó? 할렐루야. 주의 종도 다 100%. 우리 교회는 100% 그렇습니다. Dạ, đầy tớ Chúa là phải 100% làm được. Đầy hội thánh tôi tín đồ là 100%. 믿음은 믿음이 세상을 이깁니다. 성경에 Dạ, trong cái đó nói là đức tin sẽ chiến thắng được thế gian. 모든 믿음대로 됩니다. Dạ, và tất cả mọi thứ sẽ được thành theo đức tin của mình. 그럼 목표는 어쨌든 성경은 믿음을 주는 책입니다. Vậy thì và kinh thánh này là quyển sách được ban cho chúng ta vì đức tin của mình. 그러면 성경 속에 내용이 많은데 뭐를 줘야 믿음이 생깁니까? Vậy 성경 속에 많은 내용이 있는데 뭐를 가르쳐야 저들의 믿음이 생깁니까? vậy thì trong kinh thánh có rất là nhiều nội dung, chúng ta phải dạy họ cái gì để có thể nuôi dưỡng đức tin của họ. 성경은 말합니다. Kinh thánh nói rằng 믿음은 들으면서 하며 đức tin đến với sự người ta nghe. 뭘 들어야 되는데요? Và người ta nghe cái gì? 그리스도의 말씀. Dạ, lời của Chúa, lời của Đấng Christ. 예수 말씀만 믿음이 되는 겁니다. Dạ, chỉ có lời của Chúa Giêsu mới gây dựng được đức tin. 오늘 한국도 교회를 가면 예수는 말하고 전부 다 세상 돌아가는 얘기, 교훈적인 얘기, 재밌는 얘기, 웃기는 얘기, 별걸 다 하고 있어요. 전혀 믿음과 상관없습니다. Hội thánh Hàn Quốc ngày nay không có thấy nói về lời của Chúa Giêsu nữa, toàn nói cái chuyện thế gian, cái chuyện vui mẹ vẽ, mấy cái chuyện hài, chuyện cười trên thế gian và hoàn toàn không xây dựng đức tin. 나 주님 기도 제목이 예수 외에는 말하지 않게 없었어요. Dạ, và cái điều mà tôi luôn cầu nguyện đó là xin cho con chỉ nói về lời của Chúa Giêsu thôi. 그래서 가는 나라마다 목사들과 제일 부딪힙니다. 목사들과 제일 부딪힙니다. Cho nên tôi đi đến nước nào cũng như vậy, tôi thường là đụng với cái ông mục sư của hội thánh đó nhiều nhất. 예수와 너무 먼 걸 가르친다 이 말이에요. Dạ, tức là tôi thấy những người mục sư nào mà vượt quá lời Chúa, không nói lời Chúa là tôi chịu được. 예수 말씀과 너무 거리가 먼 것을 주장한다고 말이에요. Dạ, tôi sẽ khẳng định, tôi nói là ông đã đi quá xa với lời Chúa rồi đó nha. 다시는 당신 내보지 마시오. Dạ, ông quay trở lại đi. 저는 항상 다음에 내 안 봐도 괜찮아 당신. Dạ, nên tôi nói này nè, ông không có cần phải gặp lại tôi. 그래야 내가 성경대로 바르게 말할 수 있어. Nhưng mà tôi vẫn sẽ phải nói đúng những gì Kinh Thánh nói. 다음에 내가 너를 봐야 된다면 내가 눈치 봐가지고 성경보다 약하게 할 수 있어. Dạ. 약하게 말할 수 있어. Nếu mà lần sau mà có gặp lại tôi đó thì có thể là ông sẽ để ý đến cái nhìn của tôi và ông sẽ phải thấp xuống hơn Kinh Thánh. 내가 니한테 사랑받고 나 주님 앞에 갈 때 버림받으면 끝나는 거야. Dạ, tôi ở đây tôi không có định nạp với ông để mà được ông yêu mến chi, bởi vì tôi biết là nếu mà tôi làm việc đó là tôi đứng trước mặt Chúa không được. 이 땅에서 인간한테 버림받고 주님 앞에 사랑받으면 치우. Cho nên tôi thà là tôi bị con người của thế gian ghét bỏ mà tôi lên kia tôi được Chúa thương. 아멘. 내가 영원히 같이 되어서 부부가 돼서 살자는 예수님 이가 아니에요. 내가 영원히 부부가 되어서 살 수 있는 대상 예수 그리스도지. 내가 아니야. Dạ, và tôi nói với ông là Đấng Christ mới là chàng rể để mà tôi sống đời đời như vợ chồng với Ngài chứ không phải ông. 그래서 그런 거 눈치 안 보니까 난 늘 자유한 겁니다. Dạ, cho nên là tôi nói là ông không cần phải để ý đến tôi đâu, ông cứ nghĩ về Chúa. 아멘. 아멘. 내가 이랬어도 안 했어도 아니요, 괜찮아요. 죽이 맞는. 저는 목사님 그림자예요. 그런가요? 그래야 돼. 이게 이제 폭력의 방향과 원칙입니다. 기업이 잘 들어라. 왜 저라고 케냐에서 야외에 막 집회하는데요. 나는 지금 열이 나가지고 가만히 앉았겠지. 그래서 매익한데 이건 한국에서 유학에서 공부하는데 여기 기둥에서가 아 진짜요? 왜? 그 뭐야 스와힐리요? 꼴레레레고 나는 지금 꼴레가 막한데 여기 기둥 붙들고. Dạ, ông đang nói đến cái gì không dịch tại vì ông đứng em đứng, ông ngồi em ngồi, cho nên ông nói là không sao, ông đứng em ngồi cũng được, cho nên sợ đau chân nghe nó không được, một xưa nhúc nhích là con phải nhúc nhích theo. Thì ông mới kể là lần trước ở Kenya, ông đứng lên ông nhảy, ông múa, ông làm đủ thứ hết, cái người cha thông dịch cho đứng cái gì để dịch. Thì ông nói như vậy là không được. 그러니까 내가 흥분하면 옆에서 흥분해야 되는 거야. Dạ, cho nên là người nói mà đang nói mạnh mẽ thì người dịch cũng phải mạnh mẽ. 아멘. 아멘. 박수. 이런 거 좋아해요. 폭력은 그림자입니다.
Dạ, hồi nãy em có nói với ông là thông dịch phải là cái bóng của người nói, ông nói ông rất là thích câu này. 그림자는 이 물체가 움직이면 가는 데 따라가는 거예요. Dạ, cái bóng là gì à? Cái vật thể mà di chuyển thì cái bóng phải di chuyển theo. 그러면서 폭력 때문에 누군지 모르니까 내가 해외에 살아가서 폭력 때문에 집회 어려움이 많기 때문에 그래서 내가 위기에다한테 폭력에 극제에 누군지도 모르고 그래. Dạ, lần trước tôi đi nước ngoài nhiều á, cho nên một trong những vấn đề mà tôi rất là lo đó là vấn đề thông dịch. Mình nói mà thông dịch không tốt là rất là mệt. Nên là lần này qua đây tôi cũng không biết thông dịch là ai nên tôi cũng khá là lo. Nhưng bây giờ ổn rồi. 자, 이제 또 잘 들어보세요. 중요한 문제입니다. Dạ, bây giờ mình nghe kỹ chúng ta đi qua một phần quan trọng. 제가 이걸 여러분들 가르칠 거는 뭐 한국에서 공부가 준비가 그런 거 없습니다. 이거 오늘 시백이야. Những gì mà tôi nói với quý vị ở đây không phải là những thứ mà tôi nghiên cứu rồi tôi học hỏi, tôi chuẩn bị bên Hàn Quốc qua đâu, không có, là mới sáng nay Chúa bày tỏ đó. 이들한테 뭐를 가르쳐야 이들한테 유익이 있겠습니까, 주님? Dạ, sáng dậy tôi hỏi Chúa ơi, hôm nay con nói cái gì, con dạy cái gì thì sẽ có ích cho anh chị em ở đây. 종은 항상 주인하고 상의해야 됩니다. Dạ, tôi tớ là làm bất cứ cái gì cũng phải thảo luận với ông chủ của mình. 자꾸 주인 나놓고 어떤 목사책을 만나 읽고 있고 다른 사람 쓴지 읽고 이렇게 하지 말고 종은 항상 주인하고 주인이 하신 말씀 은혜를 가지고 그다음 주인하고 늘 주인과 소통해야 됩니다. Dạ, cho nên là người chủ, người tôi tớ không phải là đi nghiên cứu sách này, sách kia, sách nọ, không phải, có việc gì cần làm thì hỏi ông chủ, thảo luận với ông chủ. 그래서 기도하다가 막 적습니다만. Và khi mà tôi cầu nguyện tôi viết ra này mọi người, Chúa bày tỏ cái gì cái tôi viết xuống. 내가 써놓고 듣는데 못 읽습니다. 뭐가 무슨 말이야? Tôi nhìn vô nhiều khi tôi cũng không biết tôi viết cái gì. 전부 다 그런 Nói chung là cái Chúa bày tỏ gì là viết xuống như vậy. 내가 준비하라가 이게 없습니다. Dạ, chứ còn không có cái gì mà tôi chuẩn bị trước hết. 어떤 건 또 준비해도 기도하면 딱 마음만 안 합니다. 성령이 인도해야 됩니다. Và dù tôi có chuẩn bị đi nữa thì tôi vẫn sẽ phải đi theo cái chiều hướng của Thánh Linh hướng dẫn chứ không phải không làm được ý của mình. 여러분들 이 신앙생활에서 기도는 굉장히 중요합니다. Dạ, cho nên trong đời sống đức tin của mình cái sự cầu nguyện rất quan trọng. 한국에도 보면요, 기도하다가 미친 사람 있어요. Dạ, ở bên Hàn Quốc có nhiều người được gọi là những người điên vì sự cầu nguyện. 기도하다가 노숙자 때 거리에 돌아다니게 미친 사람도 있어요. 기도만 하다가 노숙자가 돼가지고 길거리에 누워 있는 노숙자. 그래서 길거리에 미친 사람 좀 돌아다니는 사람. Tại vì có những người họ cầu nguyện mà họ đi vòng vòng, họ giống như người vô gia cư vậy, mọi người đi vòng vòng ngoài đường đi người lãm nhảm vậy đó. 산에 가서 기도만 돌아다니는 거야. Dạ, hoặc là đi lên những cái núi cầu nguyện, ở trên núi để cầu nguyện. 교회에서도 기도를 많이 하는데 목사들 다르고 교만할 수 있어요. Dạ, và có nhiều người á ở hội thánh cầu nguyện nhiều, kiêu ngạo về sự cầu nguyện của mình luôn. 기도를 제대로 하면 교만한 인간도 겸손해져야 돼요. Dạ, nhưng mà chúng ta biết là cái sự cầu nguyện thật sự ở trong thánh linh của Chúa đó sẽ khiến cho cái người kiêu ngạo có thể trở nên khiêm nhường. 교만은 마귀의 특성입니다. Kiêu ngạo là đặc tính của ma quỷ. 겸손은 주님의 특성입니다. Khiêm nhường là đặc tính của Chúa. 하나님과 동등한 분이신데 Dạ, Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu là đồng đẳng với Đức Chúa Trời. 자기를 비워서 비우고 Nhưng Ngài làm cho bản thân Ngài không còn gì cả. 종처럼 종의 형체로 와서 Dạ, Ngài đến với thân thế của một tôi tớ. 죽기까지 복종하는 이 겸손이 주님이십니다. Và vâng phục cho đến chết, thậm chí chết trên thập tự giá, đó là sự khiêm nhường của Chúa Giêsu. 마귀는 천사 피조물입니다. Ma quỷ nó vốn là thiên sứ. 하늘에서 타락하기 전에 Trước khi mà nó sa ngã, 이모 하나님이고 나도 하나님 들어간다. nó nói với Đức Chúa Trời rằng có mình Ngài là Đức Chúa Trời hả, tôi cũng là Đức Chúa Trời được vậy. 성경 에스겔서의 이사야서에 지극히 높은 자와 비기리라. Dạ, ở trong Ezechiel có nói là nó so sánh nó với đấng rất cao. 그래서 타락해서 사탄 마귀가 된 거예요. Cho nên nó sa ngã và trở thành Satan ma quỷ. 근데 기도를 많이 했는데 교만하다. 벌써 마귀한테 잡힌 거예요. Dạ, cho nên nếu mà nói mà cầu nguyện mà kiêu ngạo á nha, thì đó không phải cầu nguyện với Chúa, là cầu nguyện với ma quỷ rồi đó. 하나님 그 사람이 무슨 기도를 했는지 진짜 압니다. Dạ, cho nên là tôi biết hai cái người mà họ cầu nguyện họ sẽ rất khiêm nhường. 어떤 기도를 했는지 압니다. Dạ, mình sẽ nghe, mình sẽ biết được người đã cầu nguyện cái gì. 그는 자기가 기도한 사람입니다. Họ chỉ là những người cầu nguyện mà kiêu ngạo á, là những người cầu nguyện cho bản thân mình. 자기가 원하는 기도하는. Họ cầu nguyện cho cái điều mà họ muốn.
하나님의 능력 주셔 은사 주셔서 그냥 병 고치고 돈도 좀 받고 사례도 좀 받고 기도해서 은사 있다 능력 있다 소리 들어서 기도받으러 오면 기도해주고 돈도 좀 줬다고 자기 욕심을 받고 Dạ, ông Nguyện nói Chúa ơi, Chúa ban cho con năng lực, Chúa cho ban cho con ơn tứ, con đi con cầu nguyện chữa lành, con cầu nguyện đuổi quỷ để làm gì? Để nhận bị thư. 기도는 하나님이 원하는 기도해야 됩니다. Cầu nguyện là phải cầu nguyện theo cái điều mà Đức Chúa Trời muốn. 회개도 하나님이 어제 얘기했죠. 전부 다 자기가 원하는 회개를 하는. Dạ, ăn năn cũng như vậy, tôi nói rồi, người ta bây giờ ăn năn mà ăn năn theo cá nhân cho bản thân họ không à. 하나님이 원하는 회개. Mình phải ăn năn theo như cái điều mà Chúa muốn mình ăn năn. 성경 이외에 아무 것이 없었더라면 Nếu như mà ngoài Kinh Thánh ra không có cái gì nữa, 예수님 말씀만 들었던 12 제자들이 오늘 세상에 전부 다 목사가 되었다면 và nếu như mà tất cả những người nào mà từ 12 môn đồ của Chúa Giêsu mà đều trở thành mục sư trên cả thế giới này, 예수 하신 일을 했을 것이고 thì sẽ làm được việc Chúa làm. 요한복음 14장 10절에 나를 믿는 자는 내가 하는 일을 너희도 할 것이요. Giăng đoạn 13 câu 12, họ sẽ làm những việc ta làm và làm những việc lớn hơn nữa. 예수님이 시키는 대로 이들은 기도했을 것이다. Dạ, là những người biết cầu nguyện theo cái điều mà Chúa muốn họ cầu nguyện. 근데 똑똑한 인간들이 많이 나타나가지고 Ngày hôm nay có rất là nhiều người gọi là học thức kiến thức, 신학이 어쩌니 저쩌니 얘기하고 nói chuyện này chuyện kia chuyện nọ, 교리가 어쩌니 저쩌니 만들어놓고 giáo lý thế này thế kia thế nọ. 그러면 성경에서 추가로 했으면 예수의 제자보다 더 강력한 능력이 나타나야지. Dạ, vậy nhưng nếu mà thật sự như vậy á, thì họ phải thể hiện được những cái quyền năng hơn cả 12 môn đồ của Chúa Giêsu trong Kinh Thánh mới được. 왜 능력이 다 사라져요? Tại sao họ nói đủ thứ mà rốt cuộc ân tứ không có, quyền năng không có? 그들한테 뭐라고 하는지 압니까? Mọi người biết nếu mà tôi gặp mấy người đó tôi nói gì không? 야 이 개새끼야. Rồi 어떻게 tôi biết? Mấy cái thằng nè, cái thằng chó, 네가 예수야. tụi bay là Giêsu hả? 네가 왜 예수님의 교회를 망치려고 그래? Tại sao tụi bay lại làm hỏng hội thánh của Chúa? 성령 하나로 충분해 예수 말씀. Dạ, một quyển Kinh Thánh này là đã đủ cho lời Chúa rồi. 왜 이걸 약화시키는 소리를 가지고 다 Tại sao lại làm cho uy quyền của lời Chúa bị giảm sút như vậy? 그래서 성경대로 주님이 직접 말씀했습니다. 옛날에는 예수가 오기 전에는 율법과 양심으로 회개하고 율법은 양심과 육체의 죄를 깨닫다는 것이니까 그래서 양심으로 회개하고 육체로 회개했다. Dạ. Nên hồi qua tôi có nói là trước khi Chúa Giêsu ngài đến, cái sự ăn năn là ăn năn dựa trên luật pháp và ăn năn về lương tâm, thì nó sẽ giải quyết cái vấn đề về tội lỗi của xác thịt mình. 그래서 예수께서 오셔서 영혼 육의 죄까지 다 해결했다. Nhưng mà Chúa Giêsu ngài đến và ngài giải quyết tất cả tội lỗi của thân hồn linh. 이제 살리는 예수가 내 영접하고 내가 들어가서 살리는 영이 들어가서 이제 정상적인 하나님의 형상이 돼요. Dạ, và nếu như mà chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu vào đời sống của mình, thì cái linh làm cho sống của Chúa Giêsu sẽ khiến chúng ta phục hồi trở lại hình ảnh trọn vẹn của những người là hình ảnh của Đức Chúa Trời. 예수가 오기 전에 최초의 인간은 하나님의 형상의 껍데기, 하나님의 형상의 모양이었어요. Dạ, trước khi mà cho con người sa ngã, con người mang ảnh tượng của Đức Chúa Trời. 이제는 하나님의 형상의 모양이 아니고 하나님의 형상 예수가 내 속에 와 계시니까 사나 주나 주님의 것이고 내 안에 예수 이제 하나님의 형상이 됩니다. Nhưng mà đó chỉ là ảnh tượng cái vỏ bên ngoài thôi. Nhưng giờ đây khi Chúa Giêsu ngài đến ở bên trong chúng ta rồi, thì chúng ta mới thật sự trọn vẹn là ảnh tượng của Đức Chúa Trời. 아멘. 그래서 이제 회개도 하나님께서 원하시는 회개해야 됩니다. Cho nên ăn năn cũng là phải ăn năn về những điều Chúa muốn mình ăn năn. 양심, 육체 모든 허물은 십자가 단번에 과거, 현재, 미래 다 해결해 버렸습니다. Về những hình phạt của thể xác và của lương tâm chúng ta thì Chúa Giêsu đã gánh hết trên thập tự giá rồi. 이제 우리 회개는 그 받은 은혜를 기억하고 고백하면 됩니다. Giờ đây chúng ta chỉ cần nhớ về ân điển và xưng nhận về ân điển đó thôi khi chúng ta ăn năn. 그 피로 속죄함 받았습니다. Phải nói rằng con đã được cứu chuộc bởi huyết Chúa. 예수 피가 내 죄를 사했습니다.
Huyết của Chúa Giêsu đã tha tội cho con. 내가 이 예수를 믿고 산 것을 용서하여 주옵소서. 잘못했습니다. Con sai khi mà con không có mặc lấy huyết của Chúa, ân điển của Chúa để sống. 이 은혜를 의심한 것을 용서해 주옵소서. Xin tha thứ cho con vì con nghi ngờ sức mạnh của dòng huyết của Ngài. 은혜 위에 은혜 성령을 구하자는 것 내 불신앙을 용서해 Xin 주옵소서. tha thứ cho con vì sự vô tín của con khi không trông cậy nơi ân điển trên ân điển, đó là Thánh Linh. 성령 충만해서 죄의 근본 마귀 귀신을 잡아내지 못한 것 잘못했습니다. Và hãy ăn năn vì chúng ta yếu đuối, chúng ta không thể nương cậy nơi ân điển của Chúa để đẩy lùi Satan ma quỷ. 육체 양심에 나타난 죄는 죄의 결과입니다. Những cái tội lỗi thể hiện qua cái thể xác và lương tâm của chúng ta đó, nó chỉ là kết quả của tội lỗi thôi. 죄의 근본은 마귀 귀신을 잡는. Nhưng mà căn bản của tội lỗi là Satan ma quỷ thì đã bị Chúa đẩy lùi rồi. 그거는 고백으로 안 됩니다. Mình phải xin nhận. 은혜 고백으로 안 됩니다. Mình không thể xử lý điều này bằng cái lời xin nhận về ân điển được, 순종하여 기도해야 됩니다. mà phải vâng phục và cầu nguyện. 기도 외에는 이런 데 나갈 수 없다. Ngoài sự cầu nguyện, nếu không có sự cầu nguyện thì không đuổi quỷ này đi được. 예수 피는 고백으로 이루어집니다. Điều này chỉ được thực hiện thông qua cái lời xin nhận về huyết Chúa Giêsu. 성령은 내가 수고해서 강구하고 이렇게 애써야 성령을 받을 수 있습니다. Và chúng ta phải nỗ lực, chúng ta phải cố gắng thì mới nhận được quyền năng của Thánh Linh. 그래서 성령 충만해서 죄의 근본을 잡아내는. Cho nên là hãy đầy dạy Đức Thánh Linh và chặt đứt cái gốc rễ của tội lỗi. 아멘. 그래서 예수 피로 죄의 근본 죄가 사라져 버렸고. Cho nên là bởi dòng huyết của Chúa Giêsu, cái căn bản tội lỗi của chúng ta đã được giải quyết. 예수 믿고 난 다음에 계속 우리가 죄를 짓는 것은 죄의 근본 마귀 귀신인데 이것은 성령의 능력에 의해서 사라지고. Cho nên và những cái kỹ tội của mình, tức là mình phạm sau khi mình tin Chúa mình vẫn phạm tội đó, thì hãy bởi sự đầy dạy của Đức Thánh Linh mà đẩy lùi nó. 그래서 구하라 주실 것이요. Cho nên hãy xin sẽ được. 찾으라 찾을 것이요. Hãy tìm sẽ được, hãy sẽ gặp. 두드리라 열릴 것이라. Hãy gõ cửa, cửa sẽ mở cho. 악한 부모라도 자식의 좋은 것 줄 줄 알거든. Cha mẹ gian ác, cha trên đất này còn biết cho con mình đồ tốt. 너희 하늘 아버지께서 Huống chi cha các ngươi ở trên trời 구하는 자에게 không cho con cái của Ngài 성령을 주지 않겠는가. Thánh Linh hay sao? 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Trước hết đã tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. 왜 먼저 그렇게 말씀했어요? Tại sao Chúa lại phán như vậy? 전부 자기가 원하는 기도하기 때문에. Tại vì con người ai cũng chỉ cầu nguyện cho nhu cầu của mình. 먼저 내가 원하는 기도하라. Nhưng mà Chúa nói chúng ta hãy cầu nguyện cho cái điều mà ta muốn, Chúa muốn trước đầu. 네가 원하는 거는 Còn cái điều mà các ngươi muốn á, 내가 원하는 거 기도하면 내가 알아서 나머지를 해줘. thì khi mà các con cầu nguyện cái điều ta muốn đó, ta sẽ tự động ta ban cho các con cái điều mà các con muốn. 그래서 너는 기도할 때 내가 원하는 것만 하면 돼. Cho nên là khi cầu nguyện hãy cầu nguyện cái điều mà Chúa muốn. 네가 원하는 것은 구하지 마. Đừng có cầu xin những cái điều mà các con muốn. 그것은 예수 모르는 세상 이방인들이 구하는 것이다. Vì những điều đó là những dân ngoại họ đã tìm kiếm rồi. 나는 니한테 뭐가 필요한 걸 다 알아. Và ta biết hết mọi điều mà các con cần. 네가 원하는 것을 가지면 죄 지는 데 쓸 수도 있어. Bởi vì nếu các con cứ tìm kiếm những điều đó, các con có thể sẽ phạm tội. 내가 니한테 필요해서 주는 것은 절대 죄 지는 데 쓰지 않아. Nhưng mà nếu như mà con để cho ta chu cấp cho con á, thì các con sẽ không có phạm tội. 이 땅에 살 동안에도 내가 주는 것 받고 살. Và hãy sống ở trên đất này, hãy sống với những gì mà ta ban cho con. 아멘. 그래서 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Nên là hãy trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. 그래서 이렇게 기도하라. Và Chúa nói hãy cầu nguyện như thế này. 하늘에 계신 우리 아버지여. Lạy Cha chúng con ở trên trời. 아버지 이름이 그렇게 밖에 없었어. Danh Cha được tôn thánh. 우리 교회는 아버지 이름, 아버지가 아들에게 준 이름이 예수 이름입니다. Danh Giêsu là danh mà Đức Chúa Cha đã ban cho Đức Chúa Con. 그래서 구약 때는 하나님을 아무도 아버지를 부를 수 없습니다. Cho nên ở trong cửa không ai có thể gọi Đức Chúa Trời là Cha được hết ở trong cửa. 예수가 오기 전에 여전히 죄가 있기 때문에. Bởi vì trước khi Chúa Giêsu đến, con người luôn ở trong tội lỗi. 아담의 원작이 있기 때문에. Vẫn luôn có nguyên tội của Adam. 하나님을 부를 때 두려운 하나님 야훼 여호와는 두렵다. 두려운 하나님 여호와 하나님이라고 불렀습니다. Cho nên là nội cái việc gọi Đức Chúa Trời là Đức Giê-hô-va thôi mà họ còn sợ nữa, bởi vì họ là tội nhân. 예수가 오시고 난 다음에 Nhưng sau khi Chúa Giêsu ngày đến,
마태복음부터 요한계시록까지 từ Matthew cho đến Khải Huyền. 단 한 군데도 두려운 여호와 하나님이 없습니다. Dạ, không có một chỗ nào nhắc đến cái danh mà dân sự họ sợ hãi họ gọi là danh Jehovah được. 여기는 하나님이 아버지가 되었어. Bởi 아버지. vì từ bây giờ Jehovah Đức Chúa Trời đã trở thành Đức Chúa Cha rồi. 예수는 아버지 하나님의 이름으로 예수라는 이름으로 갖고 있다 오셨습니다. Chúa Giêsu đã nhận lấy danh của Đức Chúa Trời là danh Giêsu và Ngài đến trên đất này. 그래서 육체로 오셔서 하나님을 보여줬습니다. Và Ngài đã đến và Ngài mang lấy thân thể con người này. 신약 때는 예수를 본 것이 하나님 아버지를 본 Và 것이. trong Tân Ước nói rằng ai thấy Chúa Giêsu là thấy Đức Chúa Cha. 하나님은 영이십니다. Mà Đức Chúa Trời là thần, 아무도 본 적도 없습니다. không có ai thấy Đức Chúa Trời được. 볼 수 없는 분이십니다. Mình không thấy, chưa từng thấy và không bao giờ thấy được. 그런데 구약에는 여호와 하나님이 아브라함도 만나고 Nhưng mà trong Cựu Ước lại thấy là Abraham cũng gặp Đức Chúa Trời. 사라하고 마주보고 아브라함 앞에 섰더니 여호와 하나님 아브라함 앞에 섰더니 섰습니다. Dạ, Kinh Thánh nói là Đức Giê-hô-va đứng trước mặt Abraham. 네 아내가 아들이 있으리라. Năm sau ngươi sẽ có con trai. 부엌에서 히히 웃습니다. Sarah ở trong kia hé màn nó cười hi hi hi. 노인을 갖다가 망신지도 분수가 했지. 예. 저런 수치스러운 생애가 끝나고 나이가 90인데 할매를 줘도 분수가 했지. Dạ. Và mới nói là một bà già 90 tuổi như tôi kinh nguyệt đâu nữa, buồn trứng tử cung đâu nữa mà có bầu có con. 뭐 1년 뒤에 아를 낳아. Nhưng mà 1 năm sau bà đẻ thiệt. 하나님이 와운노 보고 왜 웃노 그랬어요. Thì Chúa mới nói là Chúa mới nhìn lại Chúa nói tại sao lại cười vậy con? 안 웃었습니다. Bà mới nói là dạ bà nói dối dạ con không có cười. 내가 봤다 웃었느니라. Chúa nói ta thấy rõ ràng ngươi mới cười. 하나님 볼 수 없는데 Đức Chúa Trời không thấy được. Hanu님 여기 Đức 있으세요? Chúa Trời mà. Nhưng mà tại sao Đức Chúa Trời lại ở đó với Abraham và Sarah? 그래서 구약 때는 하나님이 여호와란 두려운 하나님 여호와란 이름으로 하나님의 사자 천사를 통해서 나타났다. Dạ, cho nên tất cả những cái hình ảnh ở trong Cựu Ước đó, Jehovah Đức Chúa Trời là rất rất đáng sợ. Ngài không thể trực tiếp xuất hiện trước mặt con người được, nhưng nên những cái đó là sứ giả thiên sứ của Đức Chúa Trời. 그래서 천사는 하나님의 종입니다. Cho nên thiên sứ là gì? Là tôi tớ của Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 예수 오기 전에 다 마귀의 종이었습니다. Trước khi chúng ta đến với Chúa Giêsu, chúng ta đều là tôi tớ của ma quỷ. 종 되었을 때는 Khi mà mình còn làm tôi tớ, 종인 천사를 통하여 thì Chúa sai, khi mà mình còn là tôi tớ thì Chúa sai thiên sứ là tôi tớ của Ngài đến. 그 하나님은 두려운 하나님 여호와 하나님. Và Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời là đấng đáng sợ lúc đó. 종은 항상 주인을 대할 때 두렵습니다. Thì chúng ta lúc đó là tôi tớ mà lúc nào mình cũng sợ hết trơn. 그래서 천사 여호와의 사자 천사 Cho nên Đức Chúa Trời họ mới trực tiếp đến với Abraham 그 Moses. 천사가 여호와 이름으로 Mà Ngài sai thiên sứ đến 나타나서 đến với họ 하나님의 뜻을 다 알려줬다. và để bày tỏ cho họ ý muốn của Đức Chúa Trời. 예수 그리스도는 Còn Chúa Giêsu Christ 종이 아니고 không phải là tôi tớ nữa, 하나님의 아들로 오셨습니다. mà Ngài đến trên đất này với tư cách là con Đức Chúa Trời. 육체를 입고 오셨습니다. Ngài mặc lấy thân xác để đến trên đất này. 그래서 예수를 영접하면은 Cho nên nếu chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu 그 예수 이름은 thì danh Giêsu đó 아버지로서 아들에게 준 이름입니다. là danh mà Chúa Giêsu đã nhận từ Đức Chúa Cha. 그래서 예수 그리스도는 Cho nên Chúa Giêsu Christ 종이 아니고 không phải là tôi tớ 아들입니다. mà là con. 그래서 예수 이름을 영접하니까 Và giờ đây chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu 우리도 하나님의 아들의 영을 받은 thì 것이고 chúng ta cũng nhận lấy thần linh của sự làm 하나님의 con. 자녀가 된 것이고 Chúng ta trở thành con cái Đức Chúa Trời. 하나님이 두려운 여호와 하나님이 아니고 Giờ đây Đức Chúa Trời không còn là Giê-hô-va 어머니 mà Ngài 하나님입니다. là Cha Đức Chúa Trời của chúng ta. 할렐루야. Amen. 그래서 구약 성경에는 여호와 하나님 아버지 하나님이 단 한 것도 안 나옵니다. 다 종입니다. Trong Cựu Ước không có chỗ nào Đức Chúa 하나님이 Trời là Cha. 두렵습니다. 여호와. Bởi vì những người ở thời đó họ là tôi tớ của Đức Chúa Trời, họ sợ Đức Giê-hô-va lắm. 그러나 아들로신 예수를 영접함으로 Nhưng mà giờ đây chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu là con của Chúa Trời. 은혜로 Bởi ơn điển 하나님의 자녀가 chúng ta 되었습니다. trở thành con cái Đức Chúa Trời. 두려운 하나님이 사라지고 Đức Chúa Trời đáng sợ đó đã biến mất rồi. 하나님을 아버지라 부르게 됐다 이 Giờ 말. đây chúng ta gọi Đức Chúa Trời là Cha. 할렐루야.
Giê-hô-va Đức Chúa Trời đáng sợ, giơ tay lên nè. 그래도 지금까지 여호와 하나님 불러 난 여호와 하나님이 좋아 손 Dạ, 들어봐. tôi thích gọi Giê-hô-va Đức Chúa Trời nghe cho nó sợ sợ. 나는 두려운 하나님이 좋아. 두려워. 여호와여 그 손 들어봐. Dạ, ai thích gọi Chúa Giêsu, gọi Đức Giê-hô-va mà run run kiểu này, giơ tay lên nè. 나는 예수 피로 속죄함 받았고 Dạ, chúng ta là những người đã được cứu chuộc bởi huyết Chúa Giêsu, 아들의 영을 받았고 đã nhận lấy linh của sự làm con. 나는 이제 하나님을 아바 아버지로 Để 부를래. chúng ta gọi Đức Chúa Trời là gì? Abba Cha. 손 들어봐. Ai thích giơ tay? 할렐루야. 이제 복음을 제대로 계획하는 거예요. Dạ, bây giờ thấy phúc âm là lan tỏa rồi đó. 여호와는 두렵다. 세상에 가면 옆집 아저씨야. Dạ, Giê-hô-va, cái cảnh đáng sợ đó mình nếu mình tưởng tượng mình sẽ thấy giống như là ông chú hàng xóm vậy đó. 우리 아버지에는 사람들 다 무서워 두려워. Dạ, mọi người cứ để ý là mỗi lần mình nhìn cái ông chú hàng xóm mình sẽ thấy hơi ghê của ông, nó sợ lắm. 여러분 인생을 옆집 아저씨가 책임지나 집에는 아버지가 책임지나. Dạ, nhưng mà mọi người thấy là mọi người thích ở nhà với ba mình hơn hay là thích ở nhà với ông chú hàng xóm đáng sợ hơn? 원룸타가 옆집 아저씨가 고기 사다 주라. 집에 있는 내 아버지가 원룸타가 고기. Ví dụ bây giờ mình có tiền mình sẽ mua quà cho ba ở nhà, ba mình ở nhà hay mua cho ông hàng xóm đáng sợ. 지금도 여호와여 그럼 하나님이 옆집에 가봐. Dạ, nếu mà bây giờ mình gọi Chúa là Giê-hô-va ơi, Chúa nói đi qua nhà hàng xóm đi. 구약시대로 돌아가. Rồi quay về cựu ước đi. 내가 내 아들을 희생시켜서 처참하게 땀방울이 피가 기도해서 마귀를 이기고 십자가에서 피를 내서 내가 내 아들을 만들고 내가 내 아버지 되는데 이게 그걸 망각하고 또 하나님 여호와 그러니까 내가 너를 도우소서. Chúa sẽ nói với mình là ta đã phó các con một của ta xuống trên đất này, đổ hết máu hết huyết trong người ra để cứu chuộc các ngươi rồi, cho các ngươi được làm con của ta rồi. Bây giờ các ngươi quên hết rồi còn quay trở lại gọi ta là Giê-hô-va, run sợ như gọi ông chú hàng xóm, như vậy là đâu có được. 할렐루야. 그래서 여호와 이름은 임마누엘 우리와 함께한 이름이 아닙니다. Dạ, cho nên danh Giê-hô-va đó không phải là Emmanuel, không phải là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. 여호와 이름은 만물 창조주를 기억하는 이름이요 그냥 부르는 이름입니다. Dạ, danh Giê-hô-va là danh để chúng ta nhớ rằng Ngài là đấng sáng tạo nên trời đất, 기념하는 이름입니다. là danh để chúng ta kỷ niệm thôi. 예수 이름은 아들나리 이름을 예수라라. Nhưng mà từ nay chúng ta biết danh Giêsu. 이는 저희 백성을 죄에서 구원할 이름. Dạ, Giêsu là gì? Là đấng sẽ cứu dân mình ra khỏi tội. 예수는 구원의 이름입니다. Dạ, Giêsu là danh của sự cứu chuộc, 아버지 이름입니다. là danh của Cha. 너희는 이렇게 기도하라. Và Chúa nói là hãy cầu nguyện như thế này. 이 이름이 거룩히 밖에 없었어. Dạ, danh Cha được tôn thánh. 이 이름을 영접시켜서 지옥 갈 인간 천국 가도록 구별시켜서 거룩하게 만들라. 거룩은 구별입니다. 구별시켜라. Có nghĩa là hãy dùng danh Giêsu để khiến cho những người đang đi xuống địa ngục được biệt riêng ra, được lên thiên đàng. 이 이름을 예수로 귀신을 전에 귀신이 그 사람 몸에서 떠납니다. 귀신과 우리 예수 믿는 자를 구별시킵니다. Dạ, danh Giêsu cũng là danh sẽ khiến cho tà linh nó phải rời khỏi chúng ta được biệt riêng ra khỏi với tà linh. 죄를 이용해서 마귀가 정자 귀신이 이 사람 양심을 확 잡으려 한다. 예수 오신 그 아들 피로 빨리 구별시킵니다. Dạ, nếu như lương tâm của chúng ta vẫn bị kìm kẹp với Satan ma quỷ với sự khiên cáo của nó thì hãy dùng danh Giêsu để nhanh chóng tách rời đi. 양심에 정죄받지 마라. Dạ, đừng để lương tâm của chúng ta bị khiên cáo nữa. 예수 그리스도 안에서는 결코 정죄하면 Dạ, trong danh của Chúa Giêsu Christ tuyệt đối không có sự khiên cáo. 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 벌에서 늘 해방시킵니다. Dạ, luật của Thánh Linh và sự sống sẽ giải phóng anh em khỏi luật của sự chết và tội lỗi. 왜 죄를 다시 양심으로 끌어들여요? Tại sao mình cứ để tội lỗi nó cắn rứt lương tâm của mình? 왜 정죄받냐? Tại sao cứ để nó kiện cáo mình? 정죄받는 사람은 남을 정죄하게 돼 있어. Và kẻ nào kiện cáo anh em mình sẽ bị anh em mình kiện cáo lại. 그 피로 끝없이 용서받는 사람은 끝없이 용서합니다. Còn người nào đã nhận lấy dòng huyết tha tội thì mình sẽ tiếp tục tha thứ cho người khác. 왜 아무리 문제 있어도 모든 사람 아무리 문제 있는 사람으로 보여도 저 사람이 예수표가 대죄를 사해서 하면 끝나기 때문에 그 사람을 절대 정죄하지 않아. Dạ, khi mà mình gặp bất cứ một người nào dù người đó xấu xa bao nhiêu đi nữa mà mình nhớ được rằng Chúa đã tha tội cho cả người đó rồi thì mình sẽ không bao giờ kiện cáo định tội người đó nữa. 아멘. 중요한 문제예요.
Điều này quan trọng lắm nha. 이걸 중요하기 때문에 오늘 내일 이걸 하기를 원하는데 이렇게 처절한데 집에 이걸 바꾼 거예요. Vì điều này quan trọng với quý vị, cho nên là những gì tôi chuẩn bị ở Hàn Quốc là Chúa không cho tôi nói, mà Chúa chuẩn bị cái mới cho tôi rồi nè. 지금 전 세계에 다녀보면요, 저는 미국을 미국 백인들 두고도 집회됐습니다. 미국 백인들 두고. Và tôi thậm chí tôi đi tận thế giới, có khi lần tôi qua Mỹ cũng tổ chức chương trình như vậy. 너무 마음 아프게 Thì có một điều mà tôi rất là đau lòng. 성경보다 신학교에서 배운 신학교 이름 하나 구별해 줍니다. 이름 하나 더. 아버지 여호와 이것도 하나 구별. 신학교에서 이거 하나, 나는 신학교 읽고 다녔어. 나 신학을 읽고 다녔어. 공부해가지고 단 한 군데서도 은혜와 진리를 가지고 소리 못 들어봤고 아버지와 여호와 이름에서 들어본 적이 없고, 그래서 전부 다 신학교 박사리 머리 전부 해가지고 했는데 이름 하나를 구별 못하더래요. Dạ, tôi nghe họ nói đủ thứ về thần học trên trời dưới đất, toàn là ở ngoài kinh thánh không à, mà không có một chỗ nào nói về ân điển và chân lý, cũng không nghe họ nhắc đến danh Giêsu ở chỗ nào hết. 지금도 목사를 모여서 집합에 기도 시면 자기가 기도하는 거예요. Dạ, bây giờ họ cũng ngồi lại, họ cũng cầu nguyện, họ cũng này nọ, nhưng mà họ cầu nguyện cho họ không à. 오늘 양심이 봅니다. 주의 종인데 이름지를 지으려가 우리가 한 주 한 우리 평생이 죄를 짓고 살고, 그거는 지 양심 고백입니다. Họ vẫn cứ khóc lóc về cái lương tâm của họ. Chúa ơi, con vẫn phạm tội thế này thế kia thế nọ, con đau đớn quá, con tội lỗi thế này, vẫn chỉ nói về lương tâm của mình. 믿음의 회개해야 됩니다. Nhưng mà chúng ta phải ăn năn về đức tin của mình. 신앙 고백의 회개해야 됩니다. Chúng ta phải ăn năn với cái lời tuyên xưng đức tin. 주의 피로 저는 우리는 속죄함 받았습니다. Chúng con đã được cứu chuộc bởi huyết Chúa. 이것을 평생을 기억하게 도와주시고, Xin giúp con nhớ điều này cả cuộc đời của con. 그 은혜를 기억하는 만큼 은혜의 성령으로 충만하게 해주셔서 Dạ, xin cho chúng con nhớ ân điển bao nhiêu thì sẽ được mặc lấy thánh linh bấy nhiêu. 원수막이 저주받은 것들이 떠나가고 내가 죄인으로 죄로 살지 않도록 역사하여 주옵소서. Dạ, xin giúp đỡ để chúng con có thể đẩy lùi được cái công tác của Satan ma quỷ trên đời sống của con. 기도하지 않는 이 깨름을 용서하여 주옵소서. 이런 걸 회개해야 되는 거야. Dạ, đó mới là sự ăn năn thật, chứ không phải là Chúa ơi con thế này thế kia. 그래서 하나님께서 원하시는 기도, 너희는 먼저 그의 나라 기도를 가라. Cho nên cái lời cầu nguyện mà Chúa muốn là gì? Nhưng trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. 성령으로 귀신이 떠나가는 하늘나가 내 이마에 있느니라. 마태오 12장. Dạ, và Matthew đoạn 12 có nói rằng hãy mặc lấy thánh linh của Chúa. 12장 마태오 28절에 나라와 그의 나라 그의 의를 봐라. 그의 나라가 뭐? 많은 사람이 그의 나라 그의 의를 봐라. 그의 나라가 뭡니까? 하면 Dạ, nhưng trước hết là tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. Câu này ai cũng biết hết, nhưng nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài là cái gì mới được? 하늘나라 하늘의 뜻. Nhiều người nói nước Đức Chúa Trời thì là nước thiên đàng, chứ gì thiên đàng đó. 하나님의 뜻이 무엇입니까? Nhưng mà nước Đức Chúa Trời là cái gì? 그의 나라 그의 Nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. 그의 나라 그가 뭡니까? Nhưng mà nó là cái gì? 하늘나라 하늘의 뜻. Thiên đàng đó, thiên đàng là ý muốn của Chúa đó. 성경을 봐야 됩니다. Chúng ta phải nhìn lại Kinh Thánh. 성령 충만하면은, Nếu mà chúng ta đầy dạy Đức Thánh Linh 성령은 예수를 증거하는 영입니다. thì Thánh Linh là thần linh làm chứng về Chúa Giêsu. 예수 변호사입니다. Ngài là đấng biện hộ hay là luật sư của Chúa Giêsu. 예수 이름의 권세를 드러냅니다. Ngài là đấng bày tỏ uy quyền của danh Giêsu. 예수 하신 말씀을 믿음되게 하고 능력으로 나타내게 주십니다. Thánh Linh là đấng làm cho lời Chúa trong lòng chúng ta sẽ sinh ra đức tin. 능력의 천사를 데리고 옵니다. Và quyền năng sẽ đến với chúng ta thông qua các thiên sứ. 왜요? 세상 나라를 몰아내려고. Để làm gì? Để đẩy lùi vương quốc thế gian. 세상 영하고 지금 연애하고 있거든. Chúng ta đang bị liên hiệp với linh của thế gian này. 세상과 짝한다는 세상 영과 짝한 겁니다. Dạ, chúng ta đang bị dính líu với linh của thế gian này. 세상 영이 지배하고 있기 때문에 세상과 짝하는 겁니다. Chúng ta đang bị cai trị bởi linh của thế gian này. 저희 지금 세상 영하고 지금 연애하고 있다. Chúng ta đang liên hiệp, đang hiệp một với linh của thế gian. 저도 지금 바람났다. Cho nên là tức là mình đang ngoại tình. 저걸 잡아내야 돼. Mình phải đẩy lùi hết. 그래서 성령 충만 귀신 빠져나갑니다. Cho nên là mình đây dạy thánh linh là ma quỷ nó hú hét nó ra liền. 세상 영은 세상 나라를 갖다 줍니다. Linh của thế gian mình đem trả cho vương quốc thế gian. 세상 영은 세상 나라에 관심을 갖게 합니다.
Dạ, linh của thế gian nó khiến cho mình hoàn toàn trên thế gian. 세상 나라가 세상 영이 빠져나가니까 Khi mà mình đã rời khỏi linh thế gian, rời khỏi vương quốc thế gian rồi, 세상 나라가 빠져나가 mình ra khỏi vương quốc thế gian, 그 사람은 하늘나라에 만 겁니다. thì người đó sẽ kinh nghiệm được nước Đức Chúa Trời. 성령은 하늘나라가 나타나는 겁니다. Và nước Đức Chúa Trời sẽ đến với sự giáng xuống của Thánh Linh. 성령은 예수 말씀에 순종하도록 해줍니다. Thánh Linh giúp chúng ta vâng theo lời Chúa. 성령은 예수하고 연애하도록 만들어줍니다. Và Thánh Linh giúp chúng ta kết nối với Chúa Giêsu. 바람난 영, 세상을 다 몰아냅니다. Những cái linh của thế gian, linh khiến chúng ta ngoại tình nó bị đẩy lui. 그래서 세상 영이 빠져나가는 증거가 하늘나라가 임한 증거. Thì thần linh mới đến với chúng ta với cái chứng cớ là nước Đức Chúa Trời sẽ đến. 세상 영이 있을 때는 Khi mà chúng ta ở trong với linh của thế gian, 하나님의 뜻을 이루지 않습니다. chúng ta không thể nào thực hiện ý muốn của Đức Chúa Trời được. 세상 영이 내 속에 있을 때는 Khi mà linh thế gian ở trong mình, 기도해도 계속 세상 거. vì mình có cầu nguyện đi nữa thì mình cũng chỉ cầu nguyện về những thứ của thế gian mà thôi. 집 주세요. Chúa cho con nhà, cho con công việc, 이쁜 마누라 cho 주세요. con vợ đẹp, 잘난 신랑 주세요. cho con chồng đẹp 좋은 trai, 차도 주시고 cho con xe đẹp, xe sang. 전부 다 세상 거 구합니다. Tất cả đều nói về thế gian. 왜? Tại sao? 그 속에 세상 영이 있기 때문에. Bởi vì trong đó, trong chúng ta có linh thế gian. 세상 영은 Linh của thế gian 세상 것을 구하게 하고 sẽ khiến chúng ta cầu xin những thứ thuộc về thế gian. 하나님의 영 성령은 Còn thánh linh của Đức Chúa Trời 하나님의 뜻을 구하게 돼 있다. sẽ khiến chúng ta cầu xin theo ý muốn Đức Chúa Trời. 세상 영은 Linh của thế gian 세상 살 동안에 육체가 유익한 것을 구하게 만들고 và sẽ khiến chúng ta cầu xin cho những thứ của thế gian giúp đỡ cho cái phần xác thịt của mình. 거룩한 영 성령은 Nhưng mà thánh linh của Đức Chúa Trời 하늘에서 영원히 살 동안에 유익한 것을 구하게 해줘. sẽ khiến chúng ta cầu xin cho những điều có ích cho cuộc sự sống đời đời của chúng ta. 아멘. Amen. 그래서 세상 영이 있으니까 하나님의 뜻을 이룰 수가 없어. 야. 구하지 않아. Nên nếu mà mình vẫn có linh của thế gian ở trong đời sống của mình, không bao giờ mình cầu xin cho ý muốn của Đức Chúa Trời được. 그래서 먼저 그의 나라를 구하라. Cho nên Chúa mới nói là trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời. 하늘 나라가 임하게 하라. Hãy để cho nước Đức Chúa Trời đến trên chúng ta. 그래서 하늘나라는 성령만이 할 수 있다. Và điều đó chỉ có Thánh Linh làm được. 하늘나라는 하늘나라 권세로만 할 수 있다. Và nước Đức Chúa Trời thì chỉ có thể thực hiện trong quyền năng của Đức Chúa Trời. 세상 권세는 Quyền lực của thế gian 하늘의 권세만이 쫓아낼 수 있다. sẽ bị đuổi đi trước quyền năng của Thiên 하늘에 đàng. 쏘신 권세자는 예수다. Mà quyền năng của Đức Thiên đàng là Giêsu, 예수입니다. là danh Giêsu, 예수 말씀이다. là lời Chúa Giêsu. 이 하늘의 권세를 나타내고 드러내는 영은 성령밖에 없다. Và chỉ có Thánh Linh mới là đấng bày tỏ về năng quyền, uy quyền của lời Chúa Giêsu. 그래서 구하라, 찾으라, 두드리라, 무시로 성령을 Cho 구하라. nên hãy xin, hãy tìm, hãy gõ, là hãy xin, hãy tìm, hãy gõ. 성령의 세수에 취하라. Hãy khao khát Đức Thánh Linh. 그러면 계속 세상 나라를 빠져와 하늘나라를 임해. Và vậy thì linh của thế gian sẽ lui đi và nước Đức Chúa Trời sẽ đến. 이제 네가 하나님의 뜻을 이룰 수 있다. Giờ đây chúng ta có thể thực hiện ý muốn của Đức Chúa Trời. 그의 나라 다음에 그의 은을 구할 수 있다. Và chúng ta mới có thể tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài. 그의 은은 하나님의 뜻입니다. Lúc đó chúng ta mới có thể thực hiện ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님이 아들을 통해서 이루신 하나님의 뜻입니다. Ý muốn của Đức Chúa Trời là điều mà Ngài đã thực hiện thông qua con Ngài. 하나님은 아들을 통해서 마귀를 심판하고 Và Đức Chúa Trời Ngài sẽ phán xét ma quỷ thông qua con Ngài. 우리를 마귀에서 그 피로 샀습니다. Ngài đã mua chúng ta khỏi ma quỷ bởi huyết của con ấy. 그 피로 우리 죄를 다 사했습니다. Ngài đã tha thứ tội lỗi chúng ta bởi huyết của con ấy. 그래서 요한복음 6장 40절에 Cho nên là ở trong Giăng đoạn 6 câu 34, 내 아버지 뜻은 ý muốn của cha ta 아들을 보고 믿는 자마다 là những ai tin nơi con ấy 영생을 얻겠으나. sẽ được sự sống đời đời. 그래서 자기 기도는 자기 소원, 자기는 자기 소원을 구합니다. Cho nên là xác thịt của chúng ta sẽ khiến chúng ta cầu xin cho những nhu cầu của riêng mình. 자기 소원은 전부 세상적으로 구합니다. Nhưng mà vấn đề là những nhu cầu của mình nó lại nằm ở trong thế gian. 성령 충만하면 Nhưng mà nếu chúng ta đầy dạy Thánh Linh, 세상 영이 빠져나가면 chúng ta sẽ rời khỏi nước của thế gian.
하나님의 소원을 구하게 되어 있습니다. Chúng ta sẽ bắt đầu cầu xin cho ao mong muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 뜻을 구하게 되어 Chúng 있습니다. ta sẽ bắt đầu tìm kiếm ý muốn Đức Chúa Trời. 하나님의 뜻은 예수를 믿기서 구원받는 것. Mà ý muốn của Đức Chúa Trời là tin Chúa Giêsu và được cứu. 그래서 너희는 그의 나라와 그의 의를 구하라. Cho nên Chúa mới nói rằng hãy tìm kiếm Đức Chúa Trời và 그러면 세상 살아야 되는 날 어떡합니까? Mình nói là ôi nhưng mà Chúa ơi con phải sống trên thế gian này thì con làm sao đây? 내가 알아서 줄게. Chúa nói để ta tự biết ta xử lý 너 cho. 지금 돈 1,000원을 구하고 있네. Dạ, nhưng mà nếu như mà mình cứ cầu xin về tiền bạc, 돈 1,000불 네가 구하고 있네. ví dụ như Chúa mà nó cầu xin được 1.000 đô, 마귀가 욕심으로 구하는 거야. vậy thì mình nó đang cầu xin bằng cái lòng tham cho ma quỷ. 마귀도 줄 수 있어. Thì ma quỷ để ma quỷ cho đó. 마귀는 전부 다 죄 짓게 안 됐어. Và ma quỷ sẽ khiến cho nó phạm tội để có được 1.000 đô đó. 하나님 그걸 다 아는 거야. Chúa biết hết quý vị ơi. 바늘 하나 주세요. 바늘 옷걸이로 바늘. Và ví dụ như Chúa nói là cho con một cái kim may đồ với cái kim may đồ. 안 돼. Không được. 우리는 그놈 찔려고 돌아가네. Và con đang xin cây kim đó để chích người ta. 바늘 하나 주세요. 여기 있다. 네. 너 남편 어깨에 붙여놓고 구하라. Chứ không phải nếu mà Chúa xin cây kim cái Chúa cho xin cây kim để may đồ cho chồng. 하나님이 알아서 주는 걸 받아야 됩니다. Dạ, chúng ta hãy nhận những gì mà Chúa cho. 우리를 너무 잘할 때는 절대 죄 짓게 안에 쓰지 않게 합니다. Dạ, Chúa sẽ tuyệt đối không bao giờ đáp lời cầu nguyện để chúng ta phạm tội đâu. 그래서 너희는 그의 나라 그의 의를 구하라. 나머지 내가 알아준다. Cho nên Chúa nói là tìm kiếm Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài, phần còn lại để Chúa lo. 왜 각각 자기를 부정한 자기가 기도 못하게. Dạ, tại sao? Tại vì Chúa không muốn mình cầu xin cho mình. 그래서 마귀는 이 세상 있을 때에 자기가 기도하도록 하기 때문에 Và ma quỷ thì nó luôn luôn khiến mình cầu nguyện theo ý của nó. 기도만큼은 이렇게 기도하는 주님을 가르쳐 준 겁니다. Cho nên Chúa mới phải dạy cho mình rằng khi các ngươi cầu nguyện hãy cầu nguyện như thế này. 하늘에 계신 우리 아버지, Lạy Cha chúng con ở trên trời, 아버지 이름이 그를 기억받게 하소서. danh Cha được tôn thánh. 그것들이 영권이고 마귀 예수는 마귀 멸하고 지금 구별시키는 겁니다. Và hãy dùng danh Giêsu để biệt riêng mọi thứ. 나라 이름 없으면 Nước Cha được đến 그의 나라가 하늘 나라가 임하옵시며. và ý Cha được nên ở đất như trời. 그다음 뭡니까? 그 이루어지만 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이 땅에서 이루어지. Và cái thứ hai là gì? Ý Cha được nên ở đất cũng như ở trời. 하나님의 뜻을 아들의 십자에서 다 이루었다. Và ý muốn của Cha đã được hoàn thành tất cả khi Đức Chúa Con bị đóng đinh trên thập tự giá. 하늘에서 아버지께서 계획하신 그 뜻을 하늘에서 오신 아들이 뜻을 다 이루었습니다. Và ý muốn của Đức Chúa Cha đã được hoàn thành tất cả khi mà Đức Chúa Con đến trên đất này. 마귀를 심판하고 Và phán xét ma quỷ. 마귀의 죄는 귀신을 내쫓고 Và Ngài đuổi đi tất cả những Satan ma quỷ. 수많은 데 전도해서 Và để chúng ta làm chứng về danh của Ngài. 예수가 이 땅에 살 동안에 구원시키는 것을 제자들이 보여줬습니다. Và Chúa Giêsu lúc còn trên đất này Ngài cho các môn đồ của Ngài thấy cái hình mẫu của việc đi làm chứng. 나는 전도하러 왔다. Ta đến để làm chứng. 내가 온 것은 Ta đến 생명을 주되 và để ban sự sống 풍성히 주려고 và 왔다. sự sống sung mãn. 나는 예수 주님을 가지고 왔다. Và ta đến với danh Giêsu. 이 이름 뜻이 뭐냐? Vậy tên này có nghĩa là gì? 저희 백성을 죄에서 구원을. Là đấng cứu dân mình ra khỏi tội. 그래서 예수님을 가진 자들은 무조건 구원시키는 게 이름이 거룩히 되는 겁니다. Dạ, cho nên ai có danh Giêsu là chắc chắn sẽ đem sự cứu rỗi đến cho người khác. 그 하나님을 방해하는 마귀의 일, 마귀 귀신을 여쫓고. Và danh Giêsu đó sẽ giúp chúng ta đẩy lùi Satan ma quỷ. 아멘. Amen. 그래서 뜻이 하늘과 땅에서 이루어지다 해서 예수가 하늘에서 오심을 이루었습니다. 우리 그 예수를 증거해서 땅에서 수많은 영혼 구원시켜서 Chúa Giêsu đã hoàn thành ý muốn của Đức Chúa Cha trên đất này rồi. Nhiệm vụ còn lại của chúng ta là đem danh Giêsu đó làm chứng cho thế gian này. 이걸 못하도록 시험하는 자가 마지막까지 우리를 시험한다. Và những kẻ mà cám dỗ chúng ta nó sẽ cám dỗ chúng ta cho đến cùng để ngăn cản việc này. 시험에 들게 하지 않게 하소서. Nhưng mà hãy cầu nguyện xin Chúa cho con đừng bị cám 절대 dỗ. 마귀의 시험에 들면 안 된다. Và đừng để chúng con bị cám dỗ bởi ma quỷ. 마귀의 시험 안 되는데 어떻게 하느냐? Ma quỷ nó cám dỗ mình kiểu gì? 적극적인 공격이 적극적인 방어입니다. Dạ, nếu như mà nó tấn công mình một cách thẳng á, thì mình sẽ đỡ đòn được. 권투할 때 Giống như là cái người mà chơi quyền Anh á, boxing á, nếu mà đánh thẳng là mình sẽ đỡ thẳng. 계속 방어하는 거는 방어하는 사람은 한 방에 팍. Dạ, cho nên nếu mà cứ đỡ như vậy là người ta không đánh được, người ta sẽ canh lúc cái lúc mình bỏ tay xuống thì người ta đánh một phát vào mặt. 적극적인 공격이 적극
입을 덮어쓰고 마귀 시험을 하면 입을 복 자. 마귀 저승 가지고 예수요 예수가 부르기서 이렇게 말하지 않았어. 내가 마귀의 시험 듣지 않기 위해서 방 안에 들어가서 입을 덮어쓰고 그렇죠. 예수요 도와주세요. 예수 이렇게 하라. Cho nên khi mà mình cầu nguyện là xin chớ để chúng con bị cám dỗ á, không phải là ma quỷ nó đánh thẳng vô mặt mình mà mình lấy cái khăn mình trùm lại cái mình ngồi trong này mình cứ Chúa ơi, không phải vậy. 마귀는 이미 권세를 잃었다. 심판받았다. Mà là mình phải công bố rằng quyền lực của Satan ma quỷ đã bị phán xét rồi, đã bị trừ bỏ rồi. 내가 죽고 부활하면서 심판했다. Và Chúa đã chết và Chúa đã phục sinh sống lại để phá trừ quyền lực của Satan ma quỷ. 내가 세상을 이겼으니 세상 임금을 이겼으니 너희는 넉넉히 있다. Và Chúa nói rằng các con có thể chống cự chúng nó bởi vì ta đã thắng thế gian rồi. 내가 권세 있는 이름 아버지 이름 예수 이름을 가지고 와서 마귀를 심판했다. 누구도 그 이름으로 마귀를 대적하라. 그래는 너희를 피한다. Ta đến đây với danh Giêsu của Cha ta và ta đã chiến thắng tất cả rồi. Các con bây giờ chỉ việc dùng danh Giêsu để chống cự, để đuổi tà linh đi. 그 이름으로 귀신을 꾸짖어라. Phải dùng danh đó để quở trách ma quỷ. 귀신하고 마귀하고 싸우는 거 아닙니다. Mình không có quýnh lộn với ma quỷ nha. 우리는 왕의 권세야. Mình mang uy quyền của người làm vua. 임금이 백성하고 싸우는 거 봤습니까? 임금이 백성. Mọi người có thấy vua mà đi vật lộn với dân thường bao giờ chưa? 여봐라, 여봐라. Vua là chỉ có ngồi ngửa ra là kêu ồ nhìn đi. 저 장군을 죽여라. Ồ cái ông tướng quân đó ông thua rồi. 따라가는. Và vua là ngồi nhìn này. 그래서 성경에 예수께서 귀신을 뭐해라? 꾸짖어라. 꾸짖는 것은 상관이 부활할 수 있는 겁니다. Dạ, nhưng mà trong cái thánh mình thấy Chúa Giêsu ngài quở trách ma quỷ đúng không? Người ở trên mới quở trách những người ở dưới được. 예수의 권세는 임금의 권세입니다. Dạ, quyền lực của Chúa Giêsu, quyền năng của Chúa Giêsu là quyền năng của nhà vua. 종 같은 제사장이고 왕 같은 제사장입니다. Chúng ta là thầy tế lễ hoàng gia. 임금의 권세입니다. Chúng ta mang cái uy quyền của nhà vua. 예수가 내가 너를 꾸짖는다. Cho nên mình chỉ cần nói tao quở trách mày trong danh Chúa Giêsu. 거기라 이놈아. 거기라 떠나라. Thằng kia đi. 귀신이 압니다. 이 사람이 이제 예수 임금의 권세 이걸 알고 있네. Ma quỷ nó sẽ biết, nó kêu ồ cái người này biết cái uy quyền của nhà vua. 이걸 때 가라 안 간다. 가라 안 간다 막 싸웁니다. Chứ còn có nhiều người tôi thấy vậy nè, đi không đi, đứng giật lộn với quỷ. 예수의 권세가 임금의 권세를 모르고 있거든 지금 막 가는 거예요. Dạ, có nghĩa là người đó không biết được cái uy quyền của nhà vua, đứng giật lộn với quỷ, đi không đi hoài. 그래서 교회에서 막 귀신 줄 때 귀신이 안 가. 아까 가기 싫어. 그럼 가지 말고 있어. 가지 말고 있어. 계속 먹어. 더 고문당하는 겁니다. 자, 임금이 죄인이 와서 이실 직과라. 이 죄를 네가 알렸다. 말아 안 해. 하지 마라. 줄을 더 틀라. 계속 국가가 또 고문시키네. Dạ. Thì ví dụ ở thánh của tôi nha, mà tôi nói với Tài Linh á đi nha, cái nó nói không đi thì tôi sẽ nói với nó là ok không đi phải không, tiếp tục ở trong đó đi, mày sẽ bị dày vò ở trong đó cho không có xương ít gì đâu. Giống như nhà vua mà một cái thằng tội phạm nó đến trước mặt vua mà vua nói là có khai không, nó nói không khai đúng không, thì cứ đi gì đi thẩm vấn thì nó hành hạ đó. 귀신아 가거라. 안 가. 그럼 가지 말고 있어라. Dạ, tôi nói với Tài Linh là gì, đi nha, nó nói không đi, tôi không đi, tôi ở đó đi. 천사들아 항복시켜라. Thì tôi mới nói Thánh Linh Chúa ơi, Chúa tự làm đi. 예수님마다 천사들 항복시켜라. Dạ, Chúa Giêsu ơi xin ngài xử lý nó đi và tự động nó hét mình rồi đi. 아멘. 하지 마지 말 아니단 말이야. Chứ còn không phải là mày đi vô tao nói mày đi vô, nó không đi mày đi vô tao nói mày đi cái đứa giật lộn hoài như nó vậy. 왕의 권세는 임금의 권세 예수 권세. Mình phải có cái uy quyền của nhà vua. 나갈지어다. Đi 항복하고 떠나갈지어다. hãy khuất phục và đi. 잘못했다고 사과하고 떠나가 이놈아. Dạ, mày làm sai rồi, mày ở sai chỗ rồi, mày đi. 울고 떠나가. Dạ, hãy khóc và đi. 그래서 하나님의 말씀을 가진 자를 시키라. 신적 권위를 가지고 하는. Dạ, cho nên chúng ta phải có cái uy quyền, mình gọi là uy quyền thiên liêng hay là uy quyền thuộc linh. 아멘. 얼마나 성경 알면 얼마나 멋진 사람들이. Dạ, mình mà biết Thánh Linh là mình ngầu lắm quý vị ơi. 어떻게 하늘에 속한 신이 지옥 갈 귀신하고 씨름하고 레슬링한다고 그래야 레슬링하고. Dạ, mình giống như là thiên sứ ở trên trời, mình như thần linh ở trên trời vậy mà mình đứng mình vật lộn với ma quỷ chi vậy? 그래서 꾸짖어라. Dạ,
Cho nên Chúa nói là 야단쳐라. quở trách mắng ma quỷ. 왕이 걸려가지고 야단쳐. Giống như là một nhà vua quở trách cái 명령하라. phải ra lệnh 쫓아내라. phải đuổi nó đi, 타이바입니다. 나가거라. không có thỏa hiệp với nó, đuổi nó đi. 그거다. 그래서 시험에 들어가지 마옵시며 Cho nên là mình không có vật lộn với ma quỷ, 마귀를 대적하라. mà mình hãy chống cự nó. 마귀는 천사입니다. Ma quỷ từng là thiên sứ. 가론 유다서에 사탄이 들어가니라 이 중에 하나는 마귀니라 할 때 마귀가 천사가 들어온 게 아니고 마귀가 우리 심각을 지배하는 겁니다. 그러니까 마귀의 심각에 잡히니까 마귀가 나를 내 속에 들어온 거와 똑같단 말이에요. Dạ, khi mà Judas Iscariot đó, Chúa nói là ma quỷ đi vào trong lòng của Judas Iscariot, có nghĩa là gì? Không phải là ma quỷ nhập vô ổng đâu, mà là ma quỷ ảnh hưởng, chi phối cái suy nghĩ của ông. 그래서 성경에 마귀를 쫓아내라 하는 거 없습니다. Dạ, cho nên là trong kinh thánh đó mình thấy là cái trường hợp, không có trường hợp là đuổi quỷ đi. 귀신을 쫓아내라. Dạ, mà đuổi là đuổi tà linh, đuổi linh thôi mà. 안에 있는 거 끄잡으면 여기 쫓아내는 겁니다. Dạ, mình đuổi cái ở trong người đó đi. 요 밖에 문 밖에 있습니다. Ví dụ ở ngoài cửa, 나가라. 이걸 대적하는 겁니다. dạ, nó còn ở ngoài cửa, mình nói là đi đi, cái này là chống cự ha. 마귀는 밖에서 우리 생각을 지배합니다. Dạ, ma quỷ nó ở bên ngoài nhưng mà nó ảnh hưởng đến suy nghĩ của mình. 가룟 유다에게 예수를 팔려는 생각을 주었더니 Thì nó để vào trong đầu của Judas Iscariot cái suy nghĩ bán Chúa. 그 마귀의 생각에 지배당하니까 Và khi mà bị ảnh hưởng với cái suy nghĩ đó 그 가룟 유다가 마귀가 된 겁니다. thì Judas Iscariot bán Chúa. 사탄이 들어간지라 사탄이 들어간 것 똑같습니다. Dạ, nó giống như là ma quỷ đi vào lòng của ông ta. 그래서 마귀는 밖에서 우리를 의식을 지배하기 때문에 대적 마귀를 대적하라. 그러면 떠나리라. Dạ, cho nên ma quỷ nó ở ngoài nhưng mà nó ảnh hưởng đến tâm trí chúng ta, cho nên Chúa mới nói là hãy chống cự ma quỷ thì nó đã lìa xa nha. 귀신은 의식 속에 직접 들어옵니다. 야. 뇌 속에 의식 속에 들어옵니다. 의식. 신경계통 속에. Dạ, những cái suy nghĩ nó sẽ vào trong ý thức của mình. 그거는 쫓아내라. Dạ, Chúa nói là hãy đuổi những cái đó đi. 그래서 지난번에도 말씀드렸는데요. 많은 목사들이 내가 예수님의 무슨 귀신이 들어와? Dạ, có nhiều ông mục sư nói gì là tôi là mục sư của Chúa mà ở đâu ra mà ma quỷ ở trong tôi. 그 세계 그 10군데가 막 5군데는 극해요 목사님들이. Tôi đi nhiều nơi trên thế giới có khoảng 5-6 chỗ gì đó là có mấy mục sư nói như vậy, tôi là mục sư mà quỷ đâu quỷ. 성령이 거하는 절인데 어디 귀신이 함부로 들어와? Ta đây là đền thờ Thánh Linh đang ngự mà ở đâu mà ma quỷ mà vô được. 그래서 이렇게 말하는 사람이 있는 걸 우리 주님은 다 아시거든. Dạ, cho nên chỉ cần người ta nói vậy là tôi biết hết. 예수는 알파 오메가 시작과 끝이거든. Chúa Giêsu là Alpha và Omega, là bắt đầu và kết thúc. 그래서 역사의 주관자는 예수입니다. Và Ngài là đấng chủ quản lịch sử. 시작도 하나님이 하셨고 끝도 하나님이 해결하는 거예요. Dạ, bắt đầu là Đức Chúa Trời đã bắt đầu và kết thúc cũng là sẽ do Đức Chúa Trời kết thúc. 그래서 이 역사는 그분의 이야기입니다. Cho nên lịch sử là nói về Đức Chúa Trời. 그래서 역사는 history, his story, Yeah. 그의 이야기라고. Cái chữ trong tiếng Anh, cái chữ lịch sử là chữ history. Cái chữ history là kết hợp của chữ his và chữ story là câu chuyện về Ngài. 또 그분은 역사의 주인이십니다. Dạ, và Ngài 역사의 주인공. Ngài là chủ, Ngài là nhân vật chính của lịch sử. 그래서 그분이 오시니까 Và Ngài đã đến. 예수 이전 Cho nên chúng ta có trước Chúa BC before Christ, là BC before Christ 예수 이후 và sau Chúa 아노 도미니. Anno Domini. 할렐루야. Amen. 역사의 주인공이요, 역사의 주관자요. Dạ, đấng chủ quản, nhân vật chính của lịch sử Chúa Giêsu. 그래서 귀신은 영혼 속에 들어오지 않는다. Dạ, cho nên là ma quỷ nó không có vào trong linh hồn của mình được. 귀신이 내가 육체 속에 들어간다 했지 언제 영혼 속에 들어간다 그랬냐. Nhưng mà nó vào ở trong cái thể xác của mình. 그래서 내가 목사님 같은 분이 계셔서 Dạ, cho nên có những cái người giống như mục sư 내 같은 사람이 이렇게 이걸 가르칠 때에 mà được ngồi dưới và nghe tôi dạy như thế này nè. 말문이 막히지 않도록 성경에다 딱 기록해 놓았습니다. Dạ, thì tôi luôn luôn để cho họ không có thể nào mà mở miệng nêu ý kiến được thì tôi luôn luôn dùng căn cứ lời Chúa. 그래서 그라사일의 귀신들이 Dạ, để rồi những cái nếu mà có tà linh ở trong đó 돼지 소리 들어갔습니다.
돼지 소리? 돼지 속에 들어갔어요. 야, 돼지 속에? 돼지한테 들어갔다고. 돼지한테. 그라센 지방의 귀신들이 어. 무덤가에서 돼지한테 이 À, 집안에 thế giống như là cái người bị quỷ ám trong thời Chúa Giêsu là đi vào trong cái bầy heo á. 맞아요. 그래서 목사님 돼지는 영혼이 없습니다. Thì tôi mới nói là mục sư ơi, con heo nó không có linh hồn. 귀신은 육체에 들어간다는 증거입니다. Thì đó là cái câu chuyện, đó là chứng cứ cho việc ma quỷ nó đi vào trong xác thịt đó, chứ nó không đi vào trong linh hồn. 예수 안 믿는 사람이나 예수 믿는 사람이나 육체는 다 흙으로 갑니다. Và người tin Chúa hay người không tin Chúa thì cái xác thịt này đều sẽ về với bụi đất. 예수 잘 믿은 사람이 죽었다고 해서 3일 지났는데 프랑스 향수 냄새 나는 게 아니에요. Không phải là cứ tin Chúa cái mình chết đi, cái 3 ngày sau người ta hửi, người ta kêu ô cái xác của ông này có mùi nước hoa Pháp. 예수 믿는 인간이나 예수 안 믿는 인간이나 육체는 다 송장 썩은 냄새 납니다. Và người tin Chúa hay không tin Chúa thì cái xác thịt này chết đi rồi nó cũng sẽ thúi. 그래서 귀신은 영혼은 성령이 강한 전입니다. 영성이 오지 못합니다. Và cho nên là chỉ có phần linh của mình là đền thờ thánh linh ngự thì ma quỷ nó mới không vào được thôi. 그래서 육체에 들어오기 때문에 Cho nên vì ma quỷ nó vẫn vào cái phần xác này của mình. 예수 믿는 사람 육체에도 들어가지고 문제를 일으킵니다. 기도도 방해하고 영지성을 방해하고. Và khi mà nó vào thể xác mình nó sẽ gây vấn đề trong đó, nó sẽ ngăn cản mình cầu nguyện, ngăn cản mình học về Chúa. 마귀는 생각으로 방해하고 Cho nên nó ngăn cản trong tâm trí suy nghĩ của mình. 귀신은 속에 들어서 방해하고. Nó sẽ ngăn cản mình đón chào nó. 그래서 마귀는 하나님과 분리시켜 기도 하나님과 우리를 분리시키고. Nó khiến cho mình bị xa rời với Đức Chúa 시험 Trời. 들게 하고. Nó khiến cho mình bị cám dỗ. 이놈은 귀신은 들어가다를 자꾸 악한 사람 만들고. Nó khiến cho mình trở thành một cái người mà luôn luôn nói ra những điều ác. 그래서 시험에 들게 하지 마시고. Cho nên là mình mới phải cầu nguyện là gì, xin cứu con khỏi điều ác. 악에서 악한 영으로부터 좀 구해 주세요. Dạ, tức là xin Chúa cứu con khỏi những cái tà linh gian ác. 이걸 기도하라 이 말이에요. Và Chúa muốn chúng ta hãy cầu nguyện như vậy. 그래서 이렇게 기도하는 건 전부 다 하나님의 뜻대로 기도하는 겁니다. Và khi chúng ta cầu nguyện như vậy là hoàn toàn cầu nguyện theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 저는 항상 기도할 때 하늘에 계신 우리 아버지여, 오늘 이 주님께서 가르치신 이 기도가 오늘도 제게 이루어지게 하옵소서. 죽을 때까지 이 기도 틀을 벗어나지 않게 하옵소서. 마귀 귀신이 내 육체에 대해서 내가 원하는 거, 육체가 원하는 거, 자기가 원하는 거, 내 자아가 원하는 거, 이걸 기도하지 못하게 하옵소서. 하나님이 원하는 기도, 하나님의 소원을 기도하게 하옵소서. Vậy nên trong cái lời cầu nguyện của tôi luôn cầu nguyện như thế này: lạy Chúa, lạy Cha của con ở trên trời, xin Chúa cho con ở trong cái khuôn mẫu bài cầu nguyện của Chúa Giêsu cho con được thoát ra khỏi đó. Từ bây giờ đến cuối cuộc đời của con, xin cho con trung tín cầu nguyện theo cái lời dạy của Chúa Giêsu, chứ đừng để cho con cầu nguyện cho cái nhu cầu của bản thân con, hay là cầu nguyện cho theo cái điều mà ma quỷ nó dẫn dắt con. 영혼의 소원은 하늘 가서 영원히 잘 살기를 원합니다. Dạ, Chúa muốn chúng ta, cái phần linh hồn của chúng ta phải lên thiên đàng và sống sung sướng ở trên đó. 육체 소원은 Còn mong muốn của xác thịt, 영혼의 때를 약화시키기 위해서 dạ, thì nó sẽ phải bị hư mất. 육체 소원대로 살도록 됩니다. Dạ, chúng ta hãy sống theo cái điều mong muốn của thuộc linh. 그래서 우리는 영혼의 소원을 만족시키는. Dạ, và chúng ta hãy làm thỏa mãn những mong muốn của phần linh. 찬송한 내 영혼의 소원을 만족하게 하소서. 이걸 위해서 뭐야? 기다리는 우리에게 정말 성령 충만하게 하소서. 찬송가요. Dạ, có một cái bài thánh ca bên Hàn Quốc, đó là xin Chúa làm thỏa mãn phần tâm linh của con, xin đầy dẫy ở trên con, tức là thánh linh đầy dẫy trên con. 아멘. 일부에도 우리 이 문제 가지고 저는 한번 기도 끝나야 되잖아, 그죠? 우리 합심해서 오늘 문제. 내가 지금까지 내가 원하는 자기가 기대했는가, 하나님의 뜻이, 하나님의 소원을 기대했는가, 내 소원을 기대했는가, 영혼의 소원을 기대했는가, 육체의 소원을 기대했는가, 세상에서 잘 살기로 했는가, 영원한 그때 잘 살기로 했는가, 이 문제 가지고 일부에다 결단하고 방향을 바꾸자. Vậy là chúng ta sẽ cùng nhau cầu nguyện và kết ước với Chúa. Chúng ta kiểm tra lại đời sống của mình, xem thời gian qua mình cầu nguyện là cầu nguyện cho phần thuộc thể hay cầu nguyện cho phần thuộc linh. Mình cầu nguyện cho sự sống trên đất này hay là cầu nguyện cho sự sống ở trên trời. Chúng ta cùng đứng lên và cầu nguyện ạ. 일어서
주야 하고 막 결단을 하나님처럼 회개해야 됩니다. Đây là cầu nguyện ăn năn và quyết tâm với Chúa. 내 불쌍을 용서하소서. 내가 더를 이기겠습니다. 이런 걸 회개해. Dạ chúng ta ăn năn với Chúa. Chúa ơi, 주야